Một vị tân nương phải lên xe hoa thay chị gái mình chỉ vì trước hôn lễ ít hôm chị gái cô đã bỏ nhà ra đi. Tân lang là một anh trai thích phong cách thần thần bí bí, không muốn bị lộ thân phận. Sau khi kết hôn, hai người vờn qua vờn lại như mèo vờn chuột. Anh trốn em tìm, em trốn anh tìm. Có lẽ bởi quá mải mê nô đùa nên anh lỡ đem lòng yêu cô thật sự. Thế nhưng vấn đề ở đây là cô đã có người trong mộng. Sau khi trải qua biết bao sóng gió, tình yêu, ghen tuông, âm mưu và thù hận, liệu hai người có thể cùng nhau vượt qua tất cả để bên nhau trọn đời? Một cô dâu xinh đẹp bước xuống từ một chiếc xe sang, vừa đặt đôi chân ngọc ngà xuống mặt đất, cô đã bị lôi sồng sộc vào hôn lễ. Người ngoài nhìn vào thì nghĩ đây là ngày trọng đại của đời cô, là ngày cô luôn mong đợi và là ngày cô hạnh phúc nhất cuộc đời này. Đâu ai biết rằng cô không phải cô dâu thật sự mà chỉ là thế thân cho chị gái mình. Điều kỳ lạ hơn cả là sự thần thần bí bí của chú rể. Đến cả tấm hình cưới mà cũng chỉ có một mình cô dâu, còn chú rể ở đâu thì còn lâu mới nói. Vì lợi ích của gia đình nên dù không muốn nhưng cô vẫn phải miễn cưỡng chấp nhận cuộc hôn nhân ngớ ngẩn này. Đã tới giờ cử hành hôn lễ nhưng vẫn chưa thấy bóng dáng chú rể đâu. Cô dâu đành ôm chú chó bên cạnh giả là chồng mình để thực hiện hết thảy các nghi lễ. Thấy thời cơ đã đến, cô gồng cơ đít thít cơ mông dùng hết công lực chạy trốn khỏi cái hôn lễ ngớ ngẩn này. Vệ sĩ lập tức vây bắt cô nhưng chẳng tài nào bắt được. Cô dâu chạy một mạch xuống đại sảnh. Đúng lúc này một chiếc Maybach bỗng từ đâu xuất hiện. Cô dâu lập tức chạy tới cướp xe mà không hề biết rằng người ngồi phía sau chính là chú rể của mình. Sau khi ổn định tâm trạng, cô mới phát hiện phía sau mình còn có người. Không nghĩ nhiều, cô lập tức dừng xe bên đường nhờ anh giúp đỡ. Trước khi muốn nhờ vả người ta thì phải cho người ta biết lý do mình cướp xe. Nguyệt Nguyệt không ngừng giải thích cô vì bị người xấu ép đến đường cùng nên mới phải làm như vậy. Cô cũng không ngừng cảm ơn anh chủ xe đẹp trai và sẵn sàng gọi anh 2 tiếng sư phụ. Bởi vì quá mải mê nói chuyện mà hai người không hề nhìn thấy một tên lưu manh đầu đường xó chợ đã nhảy chiếc Maybach có giá trị lên tới hàng chục tỷ. Sau khi phát hiện, Nguyệt Nguyệt lập tức tháo bỏ đôi giày cao gót trên chân và thay vào đó là một đôi dép lê bên lề đường để đuổi theo tên trộm xe. Bởi vì lái xe trong ngõ hẹp lại còn đông người nên chẳng mấy chốc tên trộm đã bị Nguyệt Nguyệt đuổi kịp. Nguyệt Nguyệt thành công lấy lại được chiếc xe sang cho Cận Thần. Trên đường quay về, Cận Thần tò mò muốn biết lý do Nguyệt Nguyệt chạy trốn khỏi hôn lễ của mình. Nghe anh hỏi vậy, Nguyệt Nguyệt thản nhiên đáp cô làm vậy vì đó không phải là cuộc sống cô mong muốn. Cô muốn yêu người mình thích, cưới người mình yêu. Người ở bên cô đến hết cuộc đời này phải là người mà cô có tình cảm. Nói rồi Nguyệt Nguyệt đòi xuống xe giữa đường. Nhưng ở nơi đồng không mông quạnh như vậy, cô biết phải đi đâu về đâu. Thế nên cô đành chấp nhận đi cùng anh một đoạn đường dài. Vì quá mệt mỏi, Nguyệt Nguyệt ngủ thiếp đi từ lúc nào không hay. Thấy vậy, Cận Thần đã đưa cô lên phòng mình. Đúng lúc này anh nhận được một cuộc điện thoại. Người ở đầu dây bên kia báo tin anh trai anh đã trở về nước. Không bao lâu sau, ông nội lại gọi cho anh. Ông thật sự không hiểu vì sao hai đứa lại rủ nhau bỏ trốn ngay trong ngày trọng đại nhất cuộc đời mình. Bên này Nguyệt Nguyệt cũng không được yên khi bố đã tới tìm cô. Mặc dù Nguyệt Nguyệt không ngừng nói ép dầu ép mỡ, ai nỡ ép duyên con gái mình với một người lạ. Thế nhưng vì lợi ích của gia đình, ông vẫn ép buộc con gái mình. Sau đó ông lấy ra căn cước công dân của Tư Nhã, chị gái sinh đôi của Nguyệt Nguyệt. Kể từ ngày hôm nay, Nguyệt Nguyệt sẽ là Tư Nhã. Nói rồi ông quay người rời đi mà chẳng nói thêm điều gì. Nguyệt Nguyệt mở cửa định chạy theo bố mình thì bị anh quản gia mập mạp chặn đường. Cô muốn bỏ trốn cũng bị quản gia ngăn cản. Cứ tưởng chỉ cần khóa cửa chính thì chuyện sẽ đâu vào đó, nhưng ai mà có ngờ Nguyệt Nguyệt đã chạy trốn bằng đường cửa sổ. Sau khi tiếp đất an toàn, Nguyệt Nguyệt lấy con xe sang rồi phi như bay trên đường. Bên này Cận Thần đang trong một cuộc họp quan trọng thì bất ngờ nhận được điện thoại từ quản gia. Quản gia báo tin thiếu phu nhân về nhà chưa được bao lâu đã lấy xe bỏ trốn. Thông qua định vị trên điện thoại, Cận Thần đã biết được vị trí của Nguyệt Nguyệt. Anh lập tức đánh con G63 sang chảnh đuổi theo cô vợ nhỏ. Nguyệt Nguyệt đi mãi đi tới tận khi trời tối đen như mực. Vì không chú ý mà cô suýt chút nữa đã đâm phải chiếc xe phía trước. Thế nhưng tránh vỏ dưa thì gặp vỏ dừa. Thay vì đâm phải chiếc xe phía trước, Nguyệt Nguyệt đã đâm thẳng vào đống thùng cát tông bên lề đường. Nguyệt Nguyệt vừa chạy ra ngoài xem xét tình hình thì cửa xe tự động khóa chặt. Đúng lúc này trời bỗng đổ mưa xối xả. Trước tình hình ngàn cân treo sợi lông chân, Cận Thần đã mang ô tới đón cô. Để mà nói thì Cận Thần vô cùng khâm phục cái sự gan dạ của Nguyệt Nguyệt. Thân là đàn bà con gái mà cô dám ăn trộm xe rồi chạy trốn. Trong suy nghĩ của Nguyệt Nguyệt, chồng cô là một người vừa già vừa xấu. Cô không hề hay biết rằng anh chàng đẹp trai trước mặt lại chính là chồng cô. Đưa Nguyệt Nguyệt về tới cổng, Cận Thần đưa cô một chiếc điện thoại. Anh dặn dò cô hãy gọi cho anh nếu cô gặp chuyện. Nói rồi anh quay người rời đi. Về tới phòng, Nguyệt Nguyệt nghĩ mãi về những gì bố mình đã từng nói. Cô nhất định phải giữ kín chuyện này, nếu không bố cô sẽ phải đi tù mọt gông. Nguyệt Nguyệt đang đắm chìm trong suy nghĩ của mình thì bỗng dưng mất điện. Một người đàn ông từ từ bước vào căn phòng. Hóa ra người đó lại chính là Cận Thần. Vì không muốn cho Nguyệt Nguyệt biết mặt mình nên anh phải tắt đèn như vậy. Vừa mới vào phòng, anh đã nhận anh chính là chồng cô. Biết tin bản thân đã được gặp mặt chồng, Nguyệt Nguyệt lập tức đề nghị hủy bỏ hôn ước. Để có thể ly hôn, cô không ngần ngại nói bản thân đã có người đàn ông khác. Đó là một người đàn ông phóng khoáng hoang dại. Nghe cô nói vậy, Cận Thần liền hỏi người đó có hoang dại bằng anh không. Nói rồi anh trao cho cô một nụ hôn mạnh bạo. Sau đó Cận Thần muốn Nguyệt Nguyệt dẫn người đàn ông mà cô vừa nhắc đến tới gặp anh. Nguyệt Nguyệt vừa đánh răng vừa nghĩ cô biết phải tìm người đàn ông hoang dại như vậy ở đâu. Bên này Cận Thần cũng không rảnh rang gì. Vừa lái xe anh vừa gọi điện cho thư ký Lâm để hỏi tại sao con gái thường thích những người đàn ông hoang dại như vậy. Nghe tới đây, thư ký Lâm liền rủ anh tới quán rượu. Cận Thần ngồi trong quán bar nhưng không quan tâm tới những thứ phù phiếm xa hoa ngoài kia. Anh ngồi đó uống rượu một mình, uống say đến nỗi mất hết nhận thức.
Thấy vậy thư ký Lâm liền gọi Nguyệt Nguyệt nhờ cô tới đón Cận Thần về. Nhân cơ hội hiếm có khó tìm này, Nguyệt Nguyệt đã tranh thủ cùng Cận Thần chụp vài tấm hình dễ thương. Nhìn cả hai chẳng khác gì một cặp đôi đang đắm chìm trong tình yêu. Sáng hôm sau vừa mới thức dậy, Cận Thần đã thấy mình đang ở nhà thư ký Lâm. Anh không hiểu bản thân đã về tới đây bằng cách nào. Tại sao cơ thể anh lại đau nhức đến khó tin như vậy? Đúng lúc này Nguyệt Nguyệt gọi điện hỏi thăm anh. Cô cũng không quên gửi cho anh những bức hình cô vừa mới chụp ngày hôm qua. Sau một hồi đắn đo suy nghĩ, Nguyệt Nguyệt quyết định nài nỉ Cận Thần giúp mình lần này. Vì ngoài anh ra không một ai có thể giúp cô. Cô cũng nói cho anh biết lý do khiến cô phải làm như vậy. Bởi khao khát muốn ly hôn chồng mà Nguyệt Nguyệt đã nói dối rằng cô đã có người đàn ông khác. Ai mà có ngờ lão chồng cô lại đòi gặp người đàn ông đó. Giờ đây ngoài Cận Thần ra không một ai có thể cứu cô qua ải này. Nghe Nguyệt Nguyệt năn nỉ ỉ ôi một hồi lâu, cuối cùng Cận Thần cũng đồng ý giúp cô. Không lâu sau, quản gia Mập Hớt Hải chạy vào báo cho Nguyệt Nguyệt biết tin. Chồng cô bảo rằng 11 giờ trưa nay cô hãy mang người đàn ông của cô tới công viên Tử Vi. Không chần chừ suy nghĩ, Nguyệt Nguyệt lập tức gọi điện cho Cận Thần. Sau khi lên đồ, cả hai người lập tức xuất phát tới công viên. Tới nơi, đôi bạn trẻ ngồi bên ghế đá tâm sự về cuộc sống hôn nhân và gia đình. Nguyệt Nguyệt chia sẻ cô muốn có một tình yêu đơn thuần, là kiểu yêu trước rồi mới cưới. Nghe tới đây, Cận Thần lại ôm cô vào lòng. Anh giải thích phải làm như vậy mới giống người yêu. Đang ngồi nói chuyện thì Nguyệt Nguyệt mắc đi vệ sinh. Tình cờ lúc này cô gặp Ôn Lương Dạ, anh trai của Cận Thần. Anh đã bắt cô lên xe cùng mình đi tới một nơi nào đó. Sau đó anh đã thả cô ngay giữa đường cao tốc. Cận Thần gọi điện cho anh trai mình hỏi vị trí của Nguyệt Nguyệt. Sau khi có được địa chỉ cụ thể, anh lập tức phi châu tới đón cô. Vừa tìm được Nguyệt Nguyệt, anh đã ôm chặt cô vào lòng. Anh trách cô có biết rằng đi trên đường cao tốc này sẽ rất nguy hiểm không? Sau đó cả hai về nhà. Nguyệt Nguyệt đã giới thiệu cho quản gia đây là sư phụ tôi mới quen mà không hề hay biết đó là Ôn Cận Thần, ông chủ của quản gia. Cô khuyên anh hãy mau chóng rời đi, nếu Cận Thần biết sẽ không hay. Thế nhưng anh vẫn cố tình vào bên trong để kiểm tra chiếc chân đau của cô. Lúc này Ôn Lương Dạ đang ở bên Tư Nhã, chị của Nguyệt Nguyệt. Anh khen em gái cô rất thú vị. Tư Nhã cũng mong anh đừng nhắm vào cô em gái nhỏ bé của mình. Sáng hôm sau, ông bố Vô Dụng lại tìm đến Nguyệt Nguyệt. Ông mong cô có thể thay Tư Nhã đến dự lễ tốt nghiệp của chị mình. Dù không muốn nhưng trước lời cầu xin của bố mình, Nguyệt Nguyệt buộc phải chấp nhận. Sau đó cô đã đến tìm hiệu trưởng để hỏi người mình hay chơi nhất. Nghe có vẻ rất vô lý nhưng lại đúng như vậy. Cô không biết chị gái mình hay chơi với ai. Lúc này Cận Thần cùng thư ký của mình cũng đứng từ xa quan sát cô. Tình cờ lúc đó Nguyệt Nguyệt đã gặp anh Tu Chiết cùng quê với mình. Hai anh em đã ăn cơm và nói chuyện. Anh cũng đã biết việc Nguyệt Nguyệt phải thay thế chị mình trong hôn lễ. Cô cũng bắt anh phải giữ bí mật cho mình bởi nó nguy hiểm tới cả gia đình cô. Đúng lúc Cận Thần đến thì cô lau miệng cho Tu Chiết. Cận Thần thấy vậy thì tức giận bước về phía đó hỏi cho ra nhẽ rồi cưỡng hôn Nguyệt Nguyệt. Quá bất ngờ, cô tát anh một cái rồi bỏ đi. Sau đó cô về nhà vệ sinh cá nhân như bình thường, nhưng chỉ vài giây sau toàn bộ hệ thống đèn trong căn nhà lại vụt tắt. Cận Thần lại từ đâu bước tới. Cả hai đã ra phòng khách nói chuyện với nhau. Nguyệt Nguyệt vẫn liên tục đòi ly hôn. Cận Thần ra giá ép Nguyệt Nguyệt phải đền bù 1 vạn tệ phí ly hôn. Sau đó anh đã hạ xuống chỉ còn 1.000 tệ cho Nguyệt Nguyệt. Anh đang định rời đi thì cô níu tay anh lại và đồng ý với yêu cầu đó. Sau đó Cận Thần đã sang nhà thư ký Lâm để đợi Nguyệt Nguyệt cầu cứu mình giúp cô có được 1.000 tệ. Nhưng đợi mãi mà vẫn chả có ai gọi. Thư ký Lâm khuyên Cận Thần cần chủ động tấn công. Nghe đến đây, Cận Thần như đã nghĩ ra điều gì ở trong lòng. Ngày hôm sau cũng là ngày tốt nghiệp của Tư Nhã. Nguyệt Nguyệt buộc phải thay chị mình dự lễ tốt nghiệp. Xung quanh mọi người đều chụp ảnh với người thân gia đình, chỉ có Nguyệt Nguyệt vẫn bơ vơ một mình. Sau đó hiệu trưởng đã nhờ cô giúp ông dẫn một người anh khóa trên đi thăm trường. Hóa ra người đó lại là Cận Thần. Cả hai đang cùng đi dạo. Nguyệt Nguyệt giới thiệu về những thứ xung quanh của trường mình. Khi dừng chân trên cầu tình yêu, cô bị vẻ đẹp của Cận Thần mê hoặc. Nguyệt Nguyệt đứng hình mất 5 giây. Cận Thần cũng chủ động xin lỗi cô về chuyện hôm trước. Cô từ chối lời xin lỗi ấy rồi rời đi. Để trả tiền ly hôn, ngày hôm sau cô đã đến cửa hàng của Tu Chiết làm thêm. Tình cờ lúc ấy Cận Thần cũng đến đây cùng đối tác. Sau khi cả hai ngồi ăn, anh đã cho gọi quản lý lên và yêu cầu phải sa thải Nguyệt Nguyệt, nhưng Tu Chiết không đồng ý. Sau đó Cận Thần đã dẫn Nguyệt Nguyệt ra ngoài. Anh yêu cầu cô nghỉ việc ở đây để đến công ty của mình làm. Anh sẽ trả cô tiền lương gấp đôi. Tuy nhiên Nguyệt Nguyệt lại từ chối rồi tiếp tục vào làm mặc cho Cận Thần ở ngoài. Cận Thần về nhà đưa cho quản gia của mình chiếc thẻ đen quyền lực nhờ ông giúp mình đưa cho Nguyệt Nguyệt và nói đây là tài sản riêng của cô. Quản gia lên nhà định đưa cho Nguyệt Nguyệt thì thấy cô đang tập đấm bốc với hình nộm. Đang định đưa cho cô chiếc thẻ đen thì bị cô từ chối và suýt chút nữa bị ăn đấm lây. Ngày hôm sau Nguyệt Nguyệt vẫn đi làm như bình thường. Tan làm cô đã thấy Cận Thần đợi sẵn ngoài cửa. Anh vẫn kiên trì theo cô, thuyết phục cô về làm cho công ty mình. Sau đó cô cùng Tu Chiết rời đi. Bên này Tư Nhã vẫn đang ở bên Ôn Lương Dạ mặc cho mọi người đang lo lắng tìm cô. Nguyệt Nguyệt đang dọn đồ để chuẩn bị đi công tác thì thư ký Lâm đến và nói sư phụ của cô đang bị ốm. Lúc đầu cô định không tới nhưng sau đó cô quyết định đi cùng thư ký Lâm đến bệnh viện. Thấy Nguyệt Nguyệt quan tâm mình dù thích lắm nhưng Cận Thần vẫn giả vờ chảnh chó. Thấy đầu anh nóng gian, cô định đi gọi y tá nhưng ở ngoài không có ai. Thế nên cô lại tự lấy đồ chăm sóc anh. Sáng hôm sau khi thức dậy, Cận Thần thấy Nguyệt Nguyệt đã nằm ngủ thiếp đi trên tay mình. Suýt chút nữa cô đã tiễn anh đi chầu Diêm Vương vì lỡ nằm đè lên dây chuyền. Để bồi thường cho anh, Cận Thần yêu cầu Nguyệt Nguyệt nói cho anh nghe mối quan hệ của cô và Tu Chiết. Cô né tránh câu trả lời và bị anh kéo lại. Cô đã giúp anh vì thế anh sẽ giúp cô có tiền ly hôn. Sau khi ra viện, Cận Thần đã đón Nguyệt Nguyệt đến công ty của mình làm việc.
Lúc đầu Nguyệt Nguyệt vẫn sợ chồng mình biết chuyện, vì cô vẫn nghĩ người trước mặt mình là cấp dưới của Cận Thần. Nhưng Cận Thần đã an ủi cô đây là công ty của mình, anh có trách nhiệm quản lý ở đây nên cô không cần lo lắng. Sau đó anh đưa cô về nhà và đòi cô cảm ơn mình bằng một bữa cơm. Nguyệt Nguyệt dù không muốn nhưng vẫn phải miễn cưỡng dẫn anh vào nhà trong sự lo lắng. Nói là mời một bữa cơm nhưng cô chỉ nấu cho anh món mì gói đơn giản mà ai cũng làm được. Quản gia Mập cũng vào hỗ trợ cô và còn hết lời khen ngợi quản lý Ôn. Trong đầu Nguyệt Nguyệt nghĩ tại sao Cận Thần mất tiền thuê anh mà anh lại lỡ phản bội như vậy. Nguyệt Nguyệt mang bát mì ra nhưng Cận Thần không chịu ăn. Anh đang định nói việc tối qua cho quản gia Quý thì bị cô bịt miệng. Sau đó cô vội vàng vào trong nấu cơm cho anh. Đồ ăn của Nguyệt Nguyệt nấu quả thực rất ngon. Cận Thần cũng hỏi tại sao cô nấu ăn ngon như vậy mà không mở một nhà hàng. Nguyệt Nguyệt cũng nói mình có ước mơ sau này sẽ mở một nhà hàng nho nhỏ. Thật tình cờ ước mơ đó cũng trùng với ước mơ của Cận Thần. Dù không ăn được cay nhưng anh vẫn cố gắng ăn món nhiều ớt mà Nguyệt Nguyệt rất thích ăn. Đúng là tình yêu làm cho con người ta ngu ngơ. Sau khi ăn một miếng anh phải vội vàng vào trong bếp uống nước. Lúc này anh cũng nhận được điện thoại của thư ký Lâm rằng Nguyệt Nguyệt đã đặt vé tàu cao tốc tới Xuyên Điền. Sau đó cô đã nhận được tin nhắn báo tin chuyến tàu của mình bị hủy mà không biết đó là do Cận Thần làm. Cận Thần cười trừ coi như không biết chuyện gì xảy ra. Ngày hôm sau sẽ là ngày đầu tiên Nguyệt Nguyệt đến công ty làm việc. Thế nên thư ký Lâm đã phải đổi biển từ tổng giám đốc Ôn thành quản lý Ôn để tránh bị cô phát hiện. Cô đến phòng ứng tuyển thì ngay lập tức được đề cử chức vụ làm trợ lý cho quản lý Ôn. Thế nhưng cô không đồng ý vì cô mới đến công ty nên chỉ dám làm lễ tân. Giám đốc nhân sự nhớ lại lời của giám đốc Ôn. Bởi vì giám đốc Ôn yêu cầu anh phải đáp ứng mọi yêu cầu của cô nên anh đã đồng ý cho cô vào làm ở vị trí lễ tân. Sau đó anh nhận được tin nhắn từ Nguyệt Nguyệt rằng cô đã nhận việc và cảm ơn anh. Cận Thần ngay lập tức vào dáng chủ tịch xem tài liệu nhưng đợi mãi mà chẳng thấy cô lên. Anh thất vọng với tên nhân sự vô dụng khi đã để cho cô làm lễ tân mặc cho lời dặn của anh là trợ lý. Hết ngày cô đã nhận lương từ quản lý Trương. Sau đó cô đã nhắn tin cô sẽ mời Cận Thần đi ăn tối để cảm ơn anh. Phía bên này Tu Chiết vẫn ra sức tìm Tư Nhã. Anh tìm được hình ảnh trích xuất từ camera và biết Tư Nhã đang ôm một người đàn ông khác. Tu Chiết buồn bã ngồi uống rượu một mình. Nguyệt Nguyệt nhận được điện thoại thì biết Tu Chiết đã uống say. Ngay lập tức cô đã cho Cận Thần leo cây để đến nơi xem tình hình của Tu Chiết. Cận Thần cũng đến đây và bế cô ra ngoài. Sau đó anh đã nhờ thư ký Lâm đến đưa Tu Chiết về. Sau khi giải quyết vấn đề cả hai đã cùng nhau đến một quán vỉa hè ăn tối. Cận Thần vốn không bao giờ ăn được những món này, đặc biệt là ở những nơi như này. Nhưng vì cô nên anh đã ăn những món mà mình không thích, ngồi ở nơi mà mình không muốn. Đang ăn uống hăng say anh lại hỏi cô rằng có phải cô thích tên Tu Chiết đó không? Tại sao cô lại thích tên đó? Nguyệt Nguyệt trả lời vì anh ấy tốt và đẹp trai. Cận Thần đã cho cô xem một bức hình từ thư ký Lâm. Cô yêu cầu xóa nhưng anh cũng yêu cầu cô phải khen mình đẹp trai thì mới xóa. Anh đặt tay cô lên ngực mình. Nguyệt Nguyệt ngượng ngùng chỉ ngồi uống rượu. Cô đã uống rất nhiều, uống đến mức say mềm. Sau đó Cận Thần phải đưa cô về tận giường. Sáng hôm sau thức dậy Nguyệt Nguyệt phát hiện mình đã sắp muộn giờ làm. Cô vội vàng chuẩn bị rồi đến công ty. Nguyệt Nguyệt đang chuẩn bị vào trong làm thì gặp Tiêu Dung. Nguyệt Nguyệt cứ nghĩ đó là lãnh đạo nên có vẻ lo lắng. Sau khi hỏi thì mới biết Tiêu Dung cũng là người mới. Cả hai vừa nói chuyện đã thân nhau. Nguyệt Nguyệt vừa làm lễ tân được một ngày thì đã được quản lý Trương đến thông báo rằng cô đã được thăng chức lên làm trợ lý giám đốc. Lúc đầu cô vẫn không đồng ý. Nguyệt Nguyệt đang định rời đi thì thư ký Lâm đọc hàng loạt những đãi ngộ khi làm trợ lý của Cận Thần. Nhanh như cách người yêu cũ trở mặt, cô đã đồng ý làm trợ lý của quản lý Ôn. Vừa nhận chức cô đã được giao việc chuẩn bị bữa trưa cho anh. Đúng lúc đó Tu Chiết gọi điện nói anh có việc quan trọng cần gặp cô. Nguyệt Nguyệt đã nhờ thư ký Lâm chuẩn bị giúp mình rồi nhanh chóng đến gặp Tu Chiết. Thì ra Tu Chiết đã tìm được thông tin chị gái của cô là Tư Nhã đang ở thành phố Văn Đạt. Biết Tu Chiết vẫn luôn nóng lòng mong chị gái mình quay về, cô nghĩ anh quan tâm mình chỉ vì Tư Nhã mà thôi. Tu Chiết giải thích trước giờ anh luôn coi Nguyệt Nguyệt như em gái của mình. Câu nói ấy làm cho Nguyệt Nguyệt rất buồn. Cô định gọi điện cho mẹ tâm sự nhưng bà còn đang bận chơi mạt trược. Nguyệt Nguyệt lại một mình tìm đến quán quen thuộc uống rượu một mình. Lúc này Cận Thần cũng đến đưa cho cô tiền lương của ngày hôm nay. Anh đã ngồi cạnh ôm cô vào lòng. Sau đó cả hai đã về nhà. Cận Thần đưa cô vào nghỉ nhưng sau đó cô đã nói muốn ly hôn anh vì Tu Chiết. Nghe vậy Cận Thần giận dỗi rời đi. Sáng hôm sau Nguyệt Nguyệt đang chuẩn bị đi ra ngoài thì biết cô đã bị Cận Thần cấm không ra ngoài trong 3 ngày. Nguyệt Nguyệt tức giận định trèo qua cửa sổ ra ngoài thì thấy cửa sổ đã bị chắn bằng những thanh sắt. Cô nhanh chóng dùng đục sắt thuận lợi ra ngoài. 1 phút 30 giây sau Nguyệt Nguyệt đã đến công ty. Nhưng thẻ của cô cũng hết hạn không thể vào công ty vì Cận Thần đã đuổi việc cô. Nhờ có đôi tay nhanh nhẹn của mình, Nguyệt Nguyệt đã dùng thẻ của thư ký Lâm mở cửa để lên gặp quản lý Ôn. Lúc đầu anh vẫn còn giận dữ về chuyện cô thích Tu Chiết, đã vậy lại còn đi làm muộn nữa chứ. Nhưng sau đó anh đã đồng ý cho Nguyệt Nguyệt tiếp tục làm việc. Nhanh chóng anh giao nhiệm vụ trong ngày cho cô với một đống tài liệu cần cô hoàn thành. Dưới sự hỗ trợ của thư ký Lâm, Nguyệt Nguyệt đã hoàn thành văn kiện, sau đó đến nộp cho quản lý Ôn. Cô nhờ anh ký vào biên bản đi làm trễ và biết được chữ ký của anh là Sun, tên tiếng Anh của quản lý Ôn. Anh cũng cho cô thêm tiền thưởng. Nhận được tiền thưởng, Nguyệt Nguyệt vui sướng như trúng trăm điểm lô. Chỉ cần em vui vẻ còn tiền nong không thành vấn đề. Ôn Cận Thần đã nhắc thư ký Lâm sau này thường xuyên thưởng tiền cho cô hơn. Sau đó Nguyệt Nguyệt liên tục nhận được tiền thưởng. Không bao lâu sau cô đã tích tới gần 90.000, chỉ thiếu 10.000 nữa là đủ để ly hôn. Nguyệt Nguyệt vừa làm xong báo cáo để nộp cho anh. Cận Thần cũng nhân cơ hội đó rủ cô tối nay đi ăn cùng anh. Cận Thần đưa hết ví và điện thoại của mình cho thư ký Lâm.
Nguyệt Nguyệt rất nhanh đã đợi anh bên dưới. Cả hai đã đến một nơi cực kỳ sang trọng mà có lẽ Nguyệt Nguyệt mới đến một lần trong đời. Sau đó toàn những món ăn sang trọng được mang ra, rượu cũng là một loại xa xỉ. Nguyệt Nguyệt cho điện thoại ăn trước còn người thì ăn sau. Thấy Nguyệt Nguyệt lúng túng không biết dùng dao dĩa nên Cận Thần đã lại giúp đỡ cô. Nguyệt Nguyệt cũng cảm nắng trước sự tinh tế của anh. Ăn uống xong cô gọi thanh toán thì giật mình với số tiền 58.000 tệ mình sắp phải trả. Cận Thần không mang tiền và bữa ăn này cũng là cô hứa mời anh. Chẳng bao lâu sau Nguyệt Nguyệt giả vờ ra ngoài rồi chuồn mất để anh một mình. Nhưng nghĩ đến cảnh anh sẽ bị ăn đấm vì quỵt tiền nên cô đã mềm lòng quay lại trả tiền. Về đến nhà cô không ngừng nghĩ về số tiền mình đã tiêu, suýt chút nữa đã đủ tiền ly hôn rồi. Ngày hôm sau đến công ty cô bất ngờ khi thấy mình đã thành trợ lý đặc biệt với mức lương khủng, 58.000 tệ một tháng chưa kèm thành tích và tiền thưởng. Ông nội cũng gọi cho Cận Thần nói rằng tài sản nhà Tư Nhã không đáng gì. Điều ông muốn là trân trọng một nhân tài như cô, nếu thể hiện không tốt thì cũng không cần thiết. Cận Thần cũng nói tốt giúp cô. Dứt lời Nguyệt Nguyệt đã mang lên cho Cận Thần 2 ly matcha đá say nhầm ánh mắt của anh. Điều đặc biệt là cô chỉ mất 11 giây để chạy xuống mua cốc trà sữa ấy. Những ngày tiếp theo Nguyệt Nguyệt đã luôn đi cùng Cận Thần trong những cuộc họp và dự án. Thử máy chạy bộ hay khóa cửa cô đều thử. Ông nội cực kỳ bất ngờ khi loại khóa chống trộm mới nhất cô cũng dễ dàng bẻ khóa. Sau khi đưa cô về Cận Thần cố tình lấy lý do nhà xa để được ở lại. Dù Nguyệt Nguyệt không muốn nhưng Cận Thần vẫn kiên quyết tự mình đi vào. Cận Thần đã lên giường ngủ nhưng đợi mãi mà không thấy Nguyệt Nguyệt vào. Hóa ra cô đã ngủ ở dưới phòng khách. Dù cho anh đã dặn quản gia quý khóa hết các phòng nhưng cô chỉ dùng chiếc khóa nhỏ đã mở được. Hôm sau đến công ty hết buổi họp Cận Thần dặn Nguyệt Nguyệt chuẩn bị đồ. Sắp tới cô sẽ cùng anh đến buổi đấu giá đất. Ngay lập tức cô đã đến nhà bạn thân của mình nhờ cô nàng chọn giúp một vài bộ đồ. Đến nơi Cận Thần vô cùng thất vọng khi trên người Nguyệt Nguyệt toàn là đồ pha kè. Không suy nghĩ nhiều anh lập tức đưa cô đi chọn đồ. Nhưng chọn cả ngày vẫn không được vì giá tiền quá mắc nên Nguyệt Nguyệt đều chê những món đồ ấy. Cô cho rằng chúng không hợp với mình. Nguyệt Nguyệt quyết định từ chối không cùng Cận Thần đến buổi đấu giá ngày hôm đấy. Về đến nhà cô bất ngờ khi sư phụ của mình đã gửi đến nhà những bộ đồ lộng lẫy và sang trọng. Nguyệt Nguyệt vừa tắm xong ánh đèn trong phòng cũng tắt. Cận Thần bước vào nói quản lý Ôn rất có tài nên anh rất coi trọng. Nếu lần này cô giúp anh ta thì anh sẽ xóa bỏ hôn ước. Ngày hôm sau Nguyệt Nguyệt đã diện bộ đồ lộng lẫy mà Cận Thần chuẩn bị đến buổi đấu giá. Cả hai đã nhanh chóng ngồi vào vị trí đã sắp xếp sẵn. Mọi người đấu giá sôi nổi nhưng Cận Thần chỉ ngồi im chưa hề có động thái. Lúc này anh trai của anh đã gọi điện cho một cô gái và nói cô cần phải lấy mảnh đất đó chứ đừng vì tình yêu mà mềm lòng. Buổi đấu giá vẫn đang diễn ra. Lúc này số tiền cao nhất chỉ là 600 triệu. Cận Thần bất ngờ đưa ra giá 800 triệu cho nó máu. Tưởng chừng mảnh đất chắc chắn sẽ thuộc về anh thì có một cô gái đã xuất hiện và ra giá 900 triệu khiến anh mất đi mảnh đất ấy. Hóa ra đó là người yêu cũ của anh. Mặc cho cô có thuyết phục anh và nói tình cảm của mình như nào thì Cận Thần vẫn bỏ ngoài tai và vẫn sẽ theo đuổi người mình yêu. Lúc này quản lý Lâm cũng dẫn Nguyệt Nguyệt đến nơi mà Cận Thần đã chuẩn bị sẵn để tỏ tình cô. Qua lời của quản lý Lâm cô cũng biết cô gái đó là tình đầu của anh. Sau đó cô đã rời đi. Cận Thần trở lại thì đã không còn thấy Nguyệt Nguyệt. Vì không đấu giá được miếng đất nên anh đã bị ông nội mắng cho một trận. Ông nội cũng nói ông sẽ hẹn Diệp Chỉ Dung người yêu cũ của anh người mới về nước sau nhiều năm sinh sống ở nước ngoài. Ngày hôm sau ông nội đã gặp Diệp Chỉ Dung. Mảnh đất ấy rất quan trọng nên ông đã đồng ý hợp tác cùng cô với điều kiện là đích thân Cận Thần sẽ phải tham gia dự án. Phía bên này Tu Chiết đang đắm chìm trong những ly rượu vì anh biết chị của Nguyệt Nguyệt đang theo đuổi người đàn ông khác. Nguyệt Nguyệt biết tin chị mình vì yêu một người đàn ông khác mà đã bắt mình phải thế thân thì cũng rất tức giận. Nguyệt Nguyệt vừa đến công ty đã thấy ông nội cùng Diệp Chỉ Dung và mọi người đang nói chuyện. Đã vậy cô còn bị đuổi ra ngoài. Cận Thần đuổi theo về đến nhà thì đã thấy Nguyệt Nguyệt rời đi. Toàn bộ hành lý cũng đã dọn sạch. Nguyệt Nguyệt đang nghĩ về những kỷ niệm giữa cô và Cận Thần. Sau đó cô đã có mặt ở nhà mẹ mình. Không bao lâu sau Cận Thần đã bảo thư ký Lâm huy động mọi người nhất định phải tìm bằng được Nguyệt Nguyệt cho anh. Nhanh trí anh đã xuống dưới nhà lấy điện thoại của công ty gọi cho Nguyệt Nguyệt và nói anh sẽ khiến cho quản lý Ôn sống không bằng chớt. Điều đó đã làm cho Nguyệt Nguyệt rất lo lắng. Sau đó cô đã nhờ Tiêu Dung hãy qua phòng quản lý Ôn chụp cho cô một tấm hình. Biết Tiêu Dung là bạn thân của Nguyệt Nguyệt. Đúng lúc đó anh trai cũng đang lên thăm anh. Cận Thần đã nhờ anh trai giả vờ đấm mình. Lúc đó Tiêu Dung đã chụp được cảnh đó gửi cho Nguyệt Nguyệt. Nhận được ảnh Nguyệt Nguyệt đã rất lo lắng cho Cận Thần. Cận Thần nằm xem lại những tấm ảnh chụp cùng Nguyệt Nguyệt mà không thể nào ngủ được. Ôn Lương Dạ lúc này cũng đến quán rượu mà Tu Chiết thường xuyên ngồi. Anh chủ động tiếp cận làm quen Tu Chiết. Sau đó cả hai đã cùng nhau tâm sự rất nhiều. Ôn Lương Dạ cũng muốn Tu Chiết tâm sự về chuyện tình cảm của mình, mục đích là để thăm dò tình hình. Sáng hôm sau Nguyệt Nguyệt nhận được điện thoại từ Tiêu Dung nói tình hình của quản lý ngày càng xấu. Vì không thắng được đấu giá nên đã bị quản thúc tại gia. Cùng lúc đó Cận Thần đang định ra ngoài thì bất ngờ gặp ông nội mình và nữ tổng tài Diệp. Thế nên anh bị lôi vào buổi họp. Nhận được tin Nguyệt Nguyệt đã lập tức bắt xe đến thành phố. Dự án lần này ông nội đã giao cho Cận Thần kết hợp cùng Diệp tổng. Trong trường hợp này bắt buộc anh đã phải đồng ý. Kết thúc buổi họp anh đã lấy con G63 của mình định đi tìm Nguyệt Nguyệt. Bất ngờ Diệp tổng cố ý lên xe đi cùng anh. Dù không muốn nhưng anh vẫn phải chấp nhận. Lúc này Nguyệt Nguyệt cũng đã về đến nhà. Tình cờ cô gặp Ôn Lương Dạ đang ở trước cửa nhà và nghĩ đó là Cận Thần. Cô đã trách móc anh vì sao lại nhắm vào quản lý Ôn. Để được ly hôn nhanh chóng cô đã làm theo lời của anh đi cùng anh đến một nơi. Đầu tiên anh đã dẫn cô cùng mình đi ăn quán ăn vỉa hè. Phía bên này Cận Thần đã tìm mãi nhưng không có tin tức gì của Nguyệt Nguyệt.
Anh đã cùng Diệp tổng ăn ở quán mà hai người hay ăn. Sau đó Ôn Lương Dạ đã dẫn Nguyệt Nguyệt vào khách sạn. Nguyệt Nguyệt đang định bỏ trốn ra ngoài thì bị Lương Dạ giữ lại. Cô định gọi cho quản lý Ôn thì lại nhớ lại việc anh bị ăn đấm. Thế nên cô đã gọi cho Tu Chiết đến giải cứu. Tưởng rằng Lương Dạ sẽ nướng nhờ củ khoai nhưng anh đã rời đi và dặn cô tuyệt đối không được nói chuyện này với ai. Không bao lâu sau Tu Chiết đã đến đón cô và bị Lương Dạ chụp lại. Ôn Lương Dạ đã gửi cho Diệp tổng xem. Ngay sau đó cô đã đưa cho Cận Thần xem. Sáng hôm sau Nguyệt Nguyệt đã tá túc lại nhà Tiêu Dung. Cô rất chu đáo khi đã chuẩn bị bữa sáng cho Tiêu Dung. Cô cũng không quên chuẩn bị cơm cho quản lý Ôn, sau đó nhờ Tiêu Dung cầm vào giúp mình. Quản lý Ôn lúc đầu còn chảnh chó không ăn mà nói thư ký Lâm hãy vứt nó đi, nhưng thư ký Lâm đã giữ lại ăn. Đang định ăn thì có việc phải đi. Quay lại thì đã thấy giám đốc Ôn ăn hộp cơm vì anh nhận ra đó là hương vị của Nguyệt Nguyệt nấu. Tiêu Dung cũng được gọi lên vì là người chuyển giúp hộp cơm. Cận Thần đã chắc chắn đó là Nguyệt Nguyệt chuẩn bị. Sau đó anh đã giả vờ mình bị trúng độc để Nguyệt Nguyệt đến viện thăm. Cô vội vã chạy một mạch vào phòng của anh thì anh bất ngờ nấp sẵn trong góc tường rồi bế cô đi. Anh cấm cô từ nay không được phép tự ý bỏ đi như vậy. Cô không được trốn tránh anh. Nguyệt Nguyệt không đồng ý thì bị anh cưỡng hôn. Tưởng là không thích nhưng chị đây cũng phối hợp nhịp nhàng. Sau đó cô đã giật mình chạy ra phản ứng với hành động ấy. Cận Thần bày tỏ cảm xúc rằng mình đã thích cô. Anh cũng quyết định từ hôm nay anh sẽ dọn đến đây ở cho đến khi cô chịu thích anh thì mới thôi. Sau đó quản lý Ôn ra ngoài và nói với quản gia Quý rằng từ nay anh sẽ theo đuổi cô. Tối hôm đó Nguyệt Nguyệt tiếp tục ra ngoài bắt xe đến cửa hàng của Tu Chiết thì bất ngờ bị Cận Thần ngăn cản. Anh đã bế cô về phòng. Cận Thần đang định hôn Nguyệt Nguyệt thì cô né đòn khiến anh đập mặt vào đệm. Cận Thần cũng hỏi tại sao Nguyệt Nguyệt lại ở khách sạn với Tu Chiết. Đang định nói mọi chuyện thì cô nhớ lại lời Lương Dạ nói với cô trong khách sạn. Thế nên cô đã đánh trống lảng bằng việc hỏi vết thương hôm trước của anh có sao không. Quản lý Ôn đang định hôn cô thì bị cô né tránh. Cô nói anh có thể tôn trọng mình một chút không? Biết tôi đã có gia đình mà vẫn quấy rối là sao? Quản lý Ôn rất muốn nói thân phận thật của mình nhưng vẫn chưa thể nói ra. Sau đó cô đuổi anh ra ngoài. Lúc này anh cũng nhận được điện thoại từ Diệp tổng. Cô thắc mắc dự án tiếp theo bao giờ thì anh sẽ tiếp tục. Anh mặc kệ những lời nói của Diệp tổng. Lúc này Diệp tổng đang ở cùng Lương Dạ. Lương Dạ tin cô sẽ làm được và rời đi đến quán rượu tâm sự cùng Tu Chiết. Lúc này quản lý Ôn lại tắt điện trong phòng và trở thành Cận Thần nói chuyện với Nguyệt Nguyệt. Anh muốn cô tiếp tục làm ở công ty với quản lý Ôn. Anh muốn cô giúp quản lý Ôn lấy lại quyền phát triển của một khu thương mại. Anh cũng không quên khuyên cô hãy dùng mỹ nhân kế với quản lý Ôn. Nếu không anh sẽ không để cho quản lý Ôn yên. Tiêu Dung cũng làm theo sự nhờ vả của Nguyệt Nguyệt đến xem tình hình hiện tại của quản lý Ôn thì biết anh đã nghỉ phép 1 tuần. Tiêu Dung cũng thuật lại cho Nguyệt Nguyệt nghe. Cô nói do bị đả kích nên quản lý Ôn đã xin nghỉ thêm 1 tuần. Tiêu Dung hỏi thư ký Lâm và biết được khách sạn nơi quản lý Ôn đang ở. Sau đó Nguyệt Nguyệt đã đến thăm anh, nhưng lúc này Cận Thần cứ như một người tự kỷ. Anh chỉ hành động chứ không nói một lời. Đã vậy anh còn luôn miệng tự nhận mình là người thua cuộc khiến cho Nguyệt Nguyệt rất lo lắng. Tình thế hiện tại buộc cô phải ở lại chăm sóc anh. Cô đã nấu rất nhiều món ngon mà quản lý Ôn thích ăn nhưng dù gọi thế nào anh cũng không ra. Anh chỉ ra khi Nguyệt Nguyệt dọa mình sẽ rời đi. Cận Thần đang định tiếp tục diễn cảnh chán ăn thì chiếc bụng đói của anh đã reo lên nên anh đã không kìm lại mà ăn rất nhiều. Nguyệt Nguyệt đang nằm trên sofa thì Cận Thần bất ngờ đi ra nói mình mất ngủ vì sợ bóng tối để lấy lý do được ngủ cùng Nguyệt Nguyệt. Cận Thần nhờ Nguyệt Nguyệt ôm mình rồi anh quay sang ôm cô nằm ngủ trên sofa luôn. Sáng hôm sau thức dậy Nguyệt Nguyệt vẫn nằm ngủ ngon trong vòng tay của Cận Thần. Anh vuốt mái tóc của cô. Cận Thần đang định hôn thì Nguyệt Nguyệt tỉnh dậy. Thấy vậy anh chỉ ngượng ngùng rời đi. Sau đó cả hai đã cùng nhau đi ăn sáng. Nguyệt Nguyệt hết lời khuyên Cận Thần hãy trở về công ty làm việc vì công ty hiện tại rất cần anh. Lúc này ông nội cùng Diệp tổng đang đến công ty khảo sát. Đúng lúc này thư ký Lâm cũng có mặt ở đó. May mà anh đã kịp thời che đi tấm biển quản lý Ôn. Nguyệt Nguyệt cũng tìm đến Tiêu Dung để tâm sự về tình trạng hiện tại của Cận Thần. Tiêu Dung chẩn đoán Cận Thần đang mắc hội chứng tự cô lập nên rất dễ có thể làm điều dại dột. Vì lo lắng cho quản lý Ôn nên ngay lập tức Nguyệt Nguyệt đã trở về khách sạn. Cô vội vàng mở cửa ra thì thấy anh đang cầm trên tay lọ thuốc định uống. Cô vội ôm anh vào lòng và nói một câu đầy ngọt ngào, em không cho phép anh rời xa em. Dù cho cả thế giới có ghét bỏ anh thì em vẫn luôn ở bên anh. Sau đó cả hai đã cùng nhau về nhà. Quý Nghi vẫn luôn chào đón cả hai người. Anh định nấu cơm cho hai người ăn nhưng bị Nguyệt Nguyệt ngăn lại. Hôm nay đích thân cô sẽ vào bếp nấu cơm. Cả hai đã ăn uống cùng nhau rất vui vẻ. Quản lý Ôn định lên trên phòng ngủ thì Nguyệt Nguyệt đưa anh xuống sofa ngủ vì sợ Cận Thần sẽ biết. Vô Cơ Hội đang tranh thủ ôm Nguyệt Nguyệt thì lúc này quản gia Quý đi xuống. Thế nhưng quản gia lại giả vờ mình bị mộng du. Sáng hôm sau khi thức dậy Nguyệt Nguyệt đã thấy Cận Thần đã dậy từ rất sớm chuẩn bị đồ ăn sáng cho mình. Cứ tưởng anh sẽ cho cô thưởng thức những món ăn hấp dẫn nhưng ai ngờ anh lại cho cô ăn trứng cháy. Dù không ngon nhưng Nguyệt Nguyệt vẫn cố gắng ăn cho anh vui lòng. Sau đó cả hai đã đến công ty làm việc. Đang nắm tay trong thang máy thì cửa mở ra. Bất ngờ cả hai gặp Diệp tổng. Sau đó Diệp tổng và Cận Thần đã vào phòng nói chuyện công việc. Diệp tổng muốn cạnh tranh công bằng với Nguyệt Nguyệt, nhưng Cận Thần đã nói đó là điều không cần thiết. Anh rất yêu cô và hiện giờ cô đã là vợ của anh nên hai người không còn gì để cạnh tranh nữa. Anh cũng mong cô nghiêm túc trong công việc. Khi đi về cô cũng không quên cà khịa Nguyệt Nguyệt. Sau đó cả hai đã có cuộc gặp riêng. Diệp tổng hy vọng Nguyệt Nguyệt có thể rời xa Cận Thần, nếu không dự án lần này sẽ thất bại. Đương nhiên Nguyệt Nguyệt sẽ không dễ dàng bị khuất phục như vậy. Sau khi gặp Diệp tổng, Nguyệt Nguyệt mời quản lý Ôn đi ăn cơm cùng mình. Cô dẫn anh đến nơi sang trọng và nói anh ăn món gì cũng được.
Cô nói anh không cần nhìn giá, cứ thoải mái mà gọi món. Nghe đến đây Ôn Cận Thần rất ngạc nhiên. Nguyệt Nguyệt định xin nghỉ việc nhưng Cận Thần không đồng ý và cố gắng hỏi có phải ai đã bắt nạt cô không, nhưng cô không trả lời. Cô nói chỉ là bản thân mình tự thấy không giúp đỡ được anh nhiều khi bên cạnh anh. Suốt một ngày cô chỉ biết cổ vũ anh. Về đến nhà Nguyệt Nguyệt lại đắm chìm trong những suy nghĩ. Cô sợ Cận Thần biết chuyện cô nghỉ việc thì sẽ nghĩ như nào. Đang overthinking thì ánh đèn vụt tắt. Cận Thần xuất hiện nói chuyện với cô. Thì ra anh đã biết chuyện Diệp tổng đã uy hiếp cô. Nguyệt Nguyệt cũng hy vọng có thể nghỉ việc nhưng Cận Thần không đồng ý. Anh nói cô cần ở lại công ty giúp đỡ quản lý Ôn. Nhân cơ hội này cô đã lấy điện thoại của mình lên định xem mặt anh. Cận Thần nhanh chóng lấy điện thoại của mình lên chiếu vào mắt cô và kịp thời ngăn cản cô lại. Sau đó anh rời đi và trách Quý Nghi tại sao bật điện sớm như vậy khi chưa có lệnh của anh. Sáng hôm sau khi đến công ty, Nguyệt Nguyệt đã quyết định sẽ ở lại kề vai tác chiến với Cận Thần. Cận Thần cũng nhờ thư ký của mình đến tiệm trang sức tìm giúp mình một món đồ. Lúc này Nguyệt Nguyệt cũng nhờ Tiêu Dung giúp cô một điều gì đó. Tình cờ cả hai đã gặp nhau ở tiệm trang sức. Nguyệt Nguyệt về nhà đưa cho Quý Nghi chiếc cúc áo mà mình đã nhặt được của Cận Thần. Sau đó tình cờ cô đã thấy Quý Nghi đang khâu chiếc cúc ấy vào chiếc áo mà quản lý Ôn thường mặc. Tối hôm đó Cận Thần lại đến và tắt hết điện. Thế nhưng Nguyệt Nguyệt đã chuẩn bị chiếc bóng đèn trong phòng. Bất ngờ cô đã bật ánh đèn đó lên và biết quản lý Ôn chính là Cận Thần. Cận Thần đang định rời đi thì bị Nguyệt Nguyệt chặn lại. Nguyệt Nguyệt hỏi tại sao anh làm như vậy. Lúc này cô mới biết anh làm như vậy là vì cô. Nguyệt Nguyệt chạy xuống nhà thì thấy Quý Nghi vừa mở điện. Cô trách ngay cả anh cũng lừa cô. Cận Thần để cho cô có thời gian bình tĩnh ngồi suy nghĩ. Nguyệt Nguyệt ngồi bơ phờ một mình nghĩ về những chuyện đã trải qua. Cô tự trách bản thân tại sao bây giờ mới nghĩ ra. Cô vẫn nghĩ Ôn Lương Dạ là diễn viên do Cận Thần thuê để lừa cô. Nguyệt Nguyệt tìm đến nhà Tiêu Dung. Cô kể mọi chuyện dưới danh nghĩa câu chuyện của một người bạn cho Tiêu Dung nghe. Cô chạy lên nghe điện thoại của Cận Thần và biết đó thực ra là câu chuyện của chính cô. Cận Thần an ủi cô đừng giận. Tuy nhiên sau đó Nguyệt Nguyệt đã cúp máy. Ngày hôm sau biển quản lý cũng được đổi thành biển tổng giám đốc. Nhưng đáng buồn là Nguyệt Nguyệt đã nộp đơn xin nghỉ 1 năm. Cận Thần tìm Tiêu Dung để tìm thông tin của Nguyệt Nguyệt nhưng kết quả cũng vô ích. Dù cho anh có dọa đuổi việc cô vẫn một lòng không bán đứng bạn bè. Để Nguyệt Nguyệt nhớ tới anh, Cận Thần từ một người không xuất hiện trên mạng xã hội mà giờ đây anh đang xuất hiện khắp các trang báo. Anh cũng không ngần ngại công khai chuyện tình cảm của mình. Phía bên này Ôn Lương Dạ vẫn đang ở quán rượu tâm sự với Tu Chiết. Tu Chiết cũng biết được Ôn Lương Dạ chính là anh trai của Cận Thần. Anh luôn khuyên Tu Chiết hãy từ bỏ ý định theo đuổi người phụ nữ ấy, vì anh biết người mà Tu Chiết theo đuổi chính là người yêu mình. Lúc này Nguyệt Nguyệt đang đi dạo dưới nhà. Cô cảm nhận được có một bóng người đi theo sau nên chạy rất nhanh nhưng vẫn không thể chạy kịp. Tưởng là biến thái nên cô đã chống trả, nhưng hóa ra đó là Cận Thần. Anh đến xin lỗi Nguyệt Nguyệt vì mọi chuyện vừa qua. Anh hy vọng cô có thể tha thứ cho mình. Anh cũng mua một chiếc vòng ý nghĩa tặng cho Nguyệt Nguyệt. Ngày hôm sau Nguyệt Nguyệt đã đến công ty làm cùng với Cận Thần. Cô không thể tập trung làm việc bởi vẻ đẹp trai của người mình yêu. Thế nhưng cô lại nghĩ trong đầu cần phải tỉnh táo vì đó là anh rể mình. Bởi hiện tại thân phận của cô vẫn là tư nhã. Cận Thần đang định lại gần hôn thì lại bị Nguyệt Nguyệt ngăn cản. Tình cờ lúc đó ông nội của anh cũng đến công ty. Thấy được cảnh này, ông nội tức giận muốn anh ngay lập tức cho Nguyệt Nguyệt về nhà. Ông muốn anh ly hôn với cô, nhưng Cận Thần không đồng ý và một mực bảo vệ người mình yêu. Anh cũng khẳng định anh sẽ lấy được quyền phát triển khu Thành Quan. Nếu không Nguyệt Nguyệt, người sống với danh nghĩa là tư nhã, sẽ phải rời đi. Quay trở về phòng làm việc, anh an ủi dù cho người khác có thấy như thế nào thì anh vẫn luôn yêu cô. Đang chuẩn bị trao nhau nụ hôn ngọt lịm thì bị Tiêu Dung ngăn cản. Trời đánh tránh miếng ăn. Ngay lập tức Tiêu Dung bị anh đuổi việc. Tiêu Dung năn nỉ Nguyệt Nguyệt hãy nghĩ cách giúp mình. Khó khăn lắm cô mới có thể vào công ty. Tối hôm ấy cả hai đã cùng nhau đi làm về. Nguyệt Nguyệt cùng Cận Thần chào quản gia, sau đó cô một mình ra ngoài. Cô định gọi cho chị gái mình nhưng chị ấy không bắt máy. Cận Thần lúc này cũng bước ra. Thấy cô có chút bồn chồn nên anh đã hỏi cô. Nguyệt Nguyệt bày tỏ nếu như tất cả mọi thứ đều là giả, cả em cũng là giả thì sao? Cận Thần ôm cô vào lòng nói dù em có là ai đi nữa thì anh cũng vẫn sẽ luôn yêu em. Sau đó Nguyệt Nguyệt chạy vào trong nhà. Cả hai thay đồ xong Nguyệt Nguyệt định ra ngoài thì bị Cận Thần ngăn lại. Cô đành quay trở lại ngủ cùng anh, nhưng với một điều kiện anh không được động chạm tới cơ thể mình. Nguyệt Nguyệt tự nhủ bản thân nhất định phải kiểm soát hành vi của mình. Nhưng sau đó Cận Thần đã ôm cô vào lòng và ngủ tới sáng. Sáng hôm sau Nguyệt Nguyệt đã ngủ ngon lành trong vòng tay của anh. Nguyệt Nguyệt ngại ngùng chạy ra ngoài. Cô đã đến công ty trước và sắp xếp cho Tiêu Dung làm trợ lý cho mình. Cận Thần đến nơi biết được Nguyệt Nguyệt cho Tiêu Dung làm trợ lý thì ngơ ngác ngỡ ngàng. Lúc đầu anh không đồng ý nhưng vì người mình yêu nên đành chấp nhận. Cận Thần giao việc cho Tiêu Dung xuống bảo quản lý Trương sắp xếp cuộc phỏng vấn chiều nay, nhưng cả ba người cùng tranh nhau đi. Cận Thần giao cho thư ký Lâm và trợ lý Long đi, còn Nguyệt Nguyệt ở lại. Cận Thần muốn cô cởi mở với mình hơn nhưng Nguyệt Nguyệt vẫn luôn né tránh anh. Tiêu Dung đã hoàn thành công việc thì dục mau chóng đi lên nhưng bị trợ lý Lâm ngăn cản lại vì anh đã quá hiểu ông chủ của mình. Để ngăn cản Tiêu Dung, hai người đã trong tư thế rất gần nhau, nhìn nhau lâu hơn nữa có lẽ sẽ yêu mất. Tình cờ quản lý Trương nhìn thấy anh đành ngượng ngùng giao thêm cho ông một vài công việc. Cận Thần đang ôm Nguyệt Nguyệt thì Tiêu Dung lại đến phá đám. Nguyệt Nguyệt vội vàng giải thích. Ngay lập tức anh cho người di chuyển bàn làm việc của hai người ra ngoài. Nguyệt Nguyệt cũng tìm tới Tu Chiết và được anh cho lời khuyên. Em hãy là chính em và nên cho Cận Thần biết mọi chuyện. Cận Thần biết tối nay Nguyệt Nguyệt sang nhà Tiêu Dung để học thêm về pháp luật nên sẽ không về qua lời của quản gia Quý. Ngày hôm sau cả hai lén lút đến công ty. Đang nói xấu Cận Thần thì thấy anh đã xuất hiện đằng sau.
Cận Thần hỏi cô đã học được những gì về pháp luật trong tối qua nhưng cô không trả lời được gì. Cận Thần biết Nguyệt Nguyệt tìm cớ để trốn tránh mình. Anh không hiểu vì sao cô lại làm thế. Hết giờ làm Nguyệt Nguyệt đứng buôn chuyện với Tiêu Dung về việc tối nay mình sẽ chuẩn bị tỏ tình Cận Thần. Nhưng cô không ngờ là Diệp tổng ở bên cạnh đã nghe được mọi chuyện. Qua lời của thư ký Lâm, Cận Thần cũng biết được tối nay Tiêu Dung sẽ tỏ tình mình. Cận Thần chỉnh lại tóc tai xem đã đẹp trai chưa để tối nay đón nhận màn tỏ tình ấy. Dưới sự hỗ trợ của Tu Chiết cuối cùng cô cũng hoàn thành được không gian lãng mạn cho buổi tỏ tình tối nay. Đang mở máy chiếu xem những đoạn hình mà mình chuẩn bị thì bị Diệp tổng can thiệp chiếu những tấm hình cũ của cô với Cận Thần. Diệp tổng nói Nguyệt Nguyệt không xứng với Cận Thần. Dù cô có nỗ lực bao nhiêu cũng không bằng tôi. Nguyệt Nguyệt tỏ ra mạnh mẽ nói cô sẽ không bị dao động về những điều ấy. Nhưng thực ra cô lại rất buồn và suy nghĩ nhiều về những lời nói ấy. Cận Thần đã chuẩn bị hoa nhưng ngồi đợi mãi vẫn không thấy Nguyệt Nguyệt gọi cho mình. Nguyệt Nguyệt đã bỏ buổi tỏ tình và ra ngoài uống rượu cùng Tu Chiết. Vì lo lắng cho Nguyệt Nguyệt nên Cận Thần đã đi tìm cô và thấy được cô đang ở quán rượu với Tu Chiết. Tu Chiết nói nếu anh muốn biết thì anh hãy hỏi Nguyệt Nguyệt. Nói rồi anh quay người rời đi. Nguyệt Nguyệt dù say nhưng vẫn biết người trước mặt là người mình thích. Cô tặng anh bó hoa và nói mình thích anh. Sau đó cả hai đã trao nhau một nụ hôn thật ngọt ngào. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy cô đã thấy Cận Thần pha sữa mang cho cô. Anh cũng muốn mình với Nguyệt Nguyệt ngày mai sẽ tiến hành hôn lễ nhưng Nguyệt Nguyệt không đồng ý. Cô yêu cầu cần phải thương lượng với anh bởi đó là chuyện trọng đại trong đời của mỗi người. Không bao lâu sau Nguyệt Nguyệt đã nghĩ ra cách. Cả hai người cùng nhau đi dạo đồng thời nhằm mục đích xem ngày đẹp. Tuy nhiên ông thầy bói bên đường nói rất lâu nữa hai người mới có thể cưới. Ngay lập tức Cận Thần không tin và bỏ đi. Sau đó Nguyệt Nguyệt cũng tìm người bố vô dụng suốt ngày chỉ ăn chơi của mình. Ông đang hưởng nhạc thì con gái tới. Cô nói với bố mình rằng mình sắp kết hôn với Ôn Cận Thần rồi. Ngay lập tức ông không đồng ý vì đó là chồng của chị cô. Ông nói cô phải kiên trì diễn thêm một thời gian nữa. Trước khi Nguyệt Nguyệt đi cô cũng không quên tuyên bố Ôn Cận Thần chắc chắn sẽ là của cô. Nguyên Tư Nhã đang ngồi thì được Lương Dạ đưa điện thoại cho xem truyền hình trực tiếp. Thì ra đó là Nguyệt Nguyệt và Cận Thần. Nguyệt Nguyệt cũng không ngần ngại thể hiện tình cảm của mình trước công chúng. Cô yêu anh rất nhiều và quyết tâm sẽ không để mất anh. Sau đó cô cũng gửi đôi lời đến một Nguyên Tư Nhã khác. Nguyệt Nguyệt nói rằng em sẽ không dung túng cho sự yếu đuối của chị nữa. Em muốn bắt đầu theo đuổi hạnh phúc của chính mình. Sau đó Tư Nhã đã gọi điện cho Nguyệt Nguyệt. Cô muốn nhờ Nguyệt Nguyệt hãy diễn nốt cho mình. Tư Nhã hẹn Nguyệt Nguyệt ngày 20 tháng sau cô sẽ xuất hiện và nói hết mọi chuyện. Diệp tổng ở bên cạnh cũng nghe được toàn bộ cuộc hội thoại của hai chị em. Cận Thần muốn gặp bố mẹ của Nguyệt Nguyệt nhưng cô không đồng ý bởi hai người đã ly hôn. Hơn nữa tính cách của hai người hoàn toàn trái ngược nhau. Đặc biệt mẹ cô ghét nhất là người có tiền. Đúng lúc đó mẹ cũng gọi điện tới. Bà trách mắng cô về việc đã công bố người mình yêu trước TV. Hơn nữa đó lại là chồng của chị gái cô. Cô giải thích cho bà hiểu rồi tắt máy. Phía bên này ông bố vô dụng đang chơi mặt trực thì nhận được điện thoại từ Ôn tổng. Cận Thần cũng nói với Nguyệt Nguyệt rằng dù có thế nào anh vẫn muốn gặp gia đình em. Ngày hôm sau ông bố vô dụng đã đến tìm mẹ Nguyệt Nguyệt. Ông thuyết phục bà hãy cùng mình đi gặp con rể thì bị bà mắng chửi và đuổi đi. Phía bên này Nguyệt Nguyệt và Cận Thần cùng nhau tìm hết tủ đồ sao cho có một bộ trông phải nhất, nhưng tìm mãi mà vẫn không có. Cả hai người đành dắt nhau đến siêu thị mặt đất. Dù thử mấy bộ đồ rẻ tiền nhưng nhìn Cận Thần trông vẫn rất bảnh bao. Bí quá nên cả hai đã lấy bộ đồ công nhân của chủ quán. Mặc bộ đồ này Cận Thần mới lộ rõ vẻ phèn và đã được Nguyệt Nguyệt duyệt. Cả hai đã chuẩn bị rất chu đáo để chuẩn bị gặp bố mẹ Nguyệt Nguyệt. Mẹ Nguyệt Nguyệt vừa bước vào đã rất hài lòng bởi vẻ ngoài giản dị của anh con rể nhà mình. Mọi người rất vui vẻ nâng ly rượu chúc mừng cho sự hạnh phúc của hai người. Mẹ Nguyệt Nguyệt rất tin tưởng anh và nói mình đã giao đứa con gái ưu tú này của mình cho anh. Cận Thần cũng hứa sẽ bảo vệ con gái bà suốt cuộc đời. Cùng lúc đó Tu Chiết và Lương Dạ đã uống say mềm. Tu Chiết cũng tâm sự vào ngày 20 khi anh lấy được quyền phát triển anh sẽ có tất cả bao gồm cả người mình yêu. Tu Chiết dìu Lương Dạ xuống nghỉ ngơi thì thấy chiếc áo quen quen. Mở ảnh ra thì thấy giống hệt với tấm ảnh mà anh có của Tư Nhã. Tu Chiết dường như đã hiểu ra mọi chuyện. Anh hẹn Lương Dạ ra ngoài nói chuyện sau đó lao vào đấm anh. Dù bằng chứng đã có nhưng Lương Dạ vẫn không nhận đó là anh. Tu Chiết dùng sức mạnh nắm đấm của mình định cho Lương Dạ ăn củ hành, nhưng Lương Dạ đã né được và kết quả là anh bị rách tay. Lương Dạ khuyên anh không nên kích động mà mất đi tình bạn chân thành rồi rời đi. Ngày hôm sau đến công ty Nguyệt Nguyệt đã lập một quy ước hôn nhân. Tuy nhiên quy ước ở nhà ghi anh không được động chạm cơ thể nên Cận Thần đã không đồng ý. Anh sửa lại quy ước rồi đưa cho cô. Tình cờ lúc này Diệp tổng cũng đến. Cặp đôi tình địch đã hẹn nhau ra một quán nước ngồi. Diệp tổng tiếp tục kích động Nguyệt Nguyệt. Tuy nhiên giờ đây cô đã không bị ảnh hưởng bởi những lời ấy mà một mực giữ người đàn ông mình yêu. Sau đó cả hai cùng về công ty. Nguyệt Nguyệt nhường Diệp tổng cho Cận Thần để hai người nói chuyện dự án sắp tới. Diệp tổng muốn theo đuổi anh lại từ đầu, nhưng đáp lại những tình cảm ấy là sự phũ phàng đến từ vị trí của Cận Thần. Trên đường về nhà Cận Thần ngạc nhiên vì Nguyệt Nguyệt không ghen. Cô luôn ủng hộ anh trong công việc. Diệp tổng lúc này cũng di chuyển đến gặp Lương Dạ để cập nhật tình hình sắp tới. Việc giành quyền phát triển với công ty nhà họ Ôn hiện tại đang khá thuận lợi. Cô cũng hỏi anh muốn đánh bại Ôn thị thật sự chỉ vì ông nội thôi sao? Lương Dạ cũng trả lời vì nhiều mục đích khác nữa, ví dụ như tiền chẳng hạn. Về đến nhà tắm rửa xong Nguyệt Nguyệt đang thay đồ thì Cận Thần vào. Thế là cả hai lại phải ăn tối bằng món cháo lưỡi. Sau đó anh cũng nhận được tin nhắn từ Diệp tổng hẹn anh mai đi ăn tối. Cô có chuyện quan trọng muốn nói với anh. Sáng hôm sau đến công ty Nguyệt Nguyệt nhìn Cận Thần bàn công việc cùng với Diệp tổng mà cay nghiến không chớp mắt. Tiêu Dung và thư ký Lâm cũng đứng một bên quan sát và thấy tình hình không được ổn cho lắm.
Nguyệt Nguyệt đã không thể chịu được khi Diệp tổng lại gần Cận Thần. Cô quyết định tiến lại gần đối mặt với vấn đề trước mắt, tưởng là sẽ mở combat nhưng không. Cô chỉ đưa cho anh bản kế hoạch mới hoàn thành rồi quay trở lại vị trí. Sau đó Nguyệt Nguyệt lại lau nhà để tiện quan sát hành động của Diệp tổng. Cô còn cố ý đẩy vào giày cao gót của Diệp tổng. Diệp tổng dù cay cú nhưng cũng chẳng thể làm gì. Trong lúc Nguyệt Nguyệt rửa tay, Diệp tổng bước vào, nhìn trên người Diệp tổng khắp nơi toàn là đồ hiệu, nhìn lại mình Nguyệt Nguyệt thấy chả có gì. Cô đã quyết định đi trung tâm thương mại đầu tư cho bản thân mình, nhưng vì giá quá đắt nên cô đắn đo mãi lại đi săn sale. Dù không có tiền nhưng cô vẫn mua tặng cho Cận Thần một chiếc áo da rất chất chơi. Cô đang định tặng áo cho Cận Thần thì biết anh đã ra ngoài đi ăn với Diệp tổng. Cận Thần vẫn giữ nguyên những câu từ chối trước hàng loạt những pha bắn thính đến từ vị trí Diệp tổng. Lúc này điện thoại cô rung lên. Cận Thần cũng đã biết người đầu tư sau công ty của Diệp tổng là anh trai mình. Diệp tổng cũng nói ý đồ của Lương Dạ muốn thao túng Thiên Nhất và chiếm quyền phát triển. Vì anh mà cô có thể làm tất cả. Anh nhắc cô gửi lời tới anh trai rằng hãy tự lo cho bản thân mình đi. Sau đó Cận Thần rời đi. Nguyệt Nguyệt cho dù có đói có ngủ ở bàn ăn nhưng cô vẫn quyết tâm sẽ đợi Cận Thần về nhà ăn cơm cùng mình. Đợi mãi không thấy anh về, Nguyệt Nguyệt định rời đi thì lúc này Cận Thần cũng đã về và xuất hiện trước mặt cô. Cả hai đã cùng nhau ăn cơm và trò chuyện xem ngày hôm nay đã cùng nhau trải qua những gì. Ngày hôm sau Diệp tổng định tham gia vào buổi họp cổ đông với các công ty. Tuy nhiên cô không được vào vì Ôn tổng đã gạch tên cô. Cận Thần lúc này đang thử chiếc áo của người mình yêu mua tặng. Sau đó Cận Thần cùng Nguyệt Nguyệt đã đến buổi họp để giành quyền phát triển dự án. Lúc này Ôn Lương Dạ cũng đã đến. Cận Thần khuyên anh hãy dừng lại. Bây giờ anh hối hận vẫn còn chưa muộn. Tuy nhiên một người ngạo nghễ như Lương Dạ không dễ dàng bị hạ gục. Anh lên sân khấu thuyết trình về bản dự án của mình. Mọi người đều thấy hài lòng về dự án của anh, tưởng phần thắng nắm chắc trong tay nhưng Cận Thần đã cao tay hơn. Anh đã chuẩn bị cho mình phương án dự phòng. Kết quả làm mọi người kinh ngạc và rất hài lòng về bản thảo dự án của anh, trong tràn ngập sự vỗ tay tán thành. Cận Thần đã giành được quyền phát triển. Ra bên ngoài anh hỏi tại sao Lương Dạ lại làm như vậy. Việc làm như thế công ty sẽ sụp đổ, ông nội cũng sẽ suy sụp. Anh chỉ giải thích anh làm như thế vì người mình yêu rồi rời đi. Trên đường đi về Cận Thần cũng giải thích cho Nguyệt Nguyệt rằng Lương Dạ làm vậy vì anh ý là con riêng của bố. Trước giờ ông nội đều không công nhận anh ấy. Bố của anh sau khi mẹ đi chầu Diêm Vương vì cảm thấy có lỗi nên đã du lịch bốn phương. Lương Dạ cũng đã về trong sự buồn bã vì không giành được quyền phát triển. Anh nghĩ lại việc ông nội ngăn cản không cho mình lấy Tư Nhã mà ép Cận Thần lấy Tư Nhã vì lợi ích của công ty. Từ bé đến lớn anh đã nhường cho Cận Thần mọi thứ. Giờ đây đến người con gái anh yêu ông cũng bắt anh nhường nên anh không cam tâm. Nghĩ lại anh bất lực với bản thân mình. Tư Nhã ôm anh vào lòng an ủi anh. Nguyệt Nguyệt lúc này cũng trang điểm thật xinh. Cô cầm tấm ảnh hồi bé mà mình chụp với người chị sinh đôi của mình. Cô định cho Cận Thần biết mọi chuyện vào tối nay. Tuy nhiên chưa kịp nói, ông nội và Cận Thần đã đưa tấm ảnh của Tư Nhã và Lương Dạ đi cùng nhau cho cô xem. Nguyệt Nguyệt định nói ra nhưng cuối cùng cô vẫn chọn âm thầm chịu đựng. Cận Thần cùng ông nội tức giận rời đi vì đã tin tưởng nhầm người. Nguyệt Nguyệt ngồi khóc một mình và gọi điện nói chuyện cùng Tư Nhã. Cô muốn chị mình về để giải thích rõ ràng với ông nội nhưng chị gái cô không đồng ý. Tư Nhã cũng hứa cô sẽ quay về sớm nhất rồi cúp máy. Cận Thần vẫn chưa biết Nguyệt Nguyệt có chị sinh đôi. Anh tìm đến Lương Dạ hỏi anh có thật sự yêu cô ấy không. Lương Dạ kiên quyết khẳng định làm mọi việc vì người mình yêu. Cận Thần buồn bã rời đi. Lúc này Tư Nhã cũng gọi cho Lương Dạ. Cô muốn cùng anh rời khỏi đây. Nguyệt Nguyệt lúc này cũng đã thu dọn đồ đạc để rời đi mặc cho sự ngăn cản của Quý Nghi. Ông nội cũng tuyên bố cô sẽ không có danh phận gì với nhà họ Ôn. Nguyệt Nguyệt buồn bã tìm tới anh trai Tu Trích của mình để tâm sự. Lúc đầu Tu Trích còn ôm cô vì nhầm tưởng cô là Tư Nhã. Nguyệt Nguyệt đã kể mọi chuyện cho Tu Trích nghe. Cô luôn muốn kể sự thật cho hai người nhưng sợ họ sẽ kiện nhà họ Nguyên nên cô buộc phải im lặng. Nguyệt Nguyệt định gọi giải thích mọi chuyện rõ ràng cho Cận Thần thì phát hiện anh đã chặn cô. Nguyệt Nguyệt lại tìm đến người bạn thân của mình để tá túc một đêm. Cận Thần bơ phờ trong căn phòng của mình. Anh không ngừng nghĩ về những kỷ niệm mà cả hai đã cùng trải qua, nhưng giờ đây chỉ còn là kỷ niệm, có không giữ mất đừng tìm. Nguyệt Nguyệt cũng không thể nào ngủ được vì nhớ Cận Thần. Lương Dạ và Tu Trích cũng đã uống say khướt. Lương Dạ cũng tâm sự rằng anh sắp rời khỏi nơi đây. Sáng hôm sau khi thức dậy, Lương Dạ đã thấy mình nằm ở nhà của Tu Trích. Đã vậy Tu Trích còn chu đáo chuẩn bị đồ ăn sáng cho anh bạn nhậu của mình. Lương Dạ cũng có ý tốt muốn đầu tư nhà hàng cho Tu Trích phát triển bởi tài nấu ăn của anh. Nguyệt Nguyệt cũng đã chuẩn bị bữa sáng cho Tiêu Dung chuẩn bị đi làm. Còn thư ký Lâm bây giờ cũng đã đang tương tư về Tiêu Dung biết bao nhiêu cho đủ. Đang tương tư thì Tiêu Dung thông báo một chuyện rằng giám đốc Ôn đã chia tay với Nguyệt Nguyệt. Giám đốc Ôn gọi thư ký Lâm vào giao việc. Anh cũng yêu cầu hai người dọn vào và bỏ vị trí của Nguyệt Nguyệt đi. Tiêu Dung chạy vào thông báo Nguyệt Nguyệt đã đến đợi anh ở bên dưới nhưng Cận Thần không đồng ý gặp mặt. Nguyệt Nguyệt cũng đang bị bảo vệ ngăn lại không cho vào. Nguyệt Nguyệt đành gửi cơm hộp làm cho Cận Thần nhờ thư ký Lâm đưa giúp. Thư ký Lâm mang lên cho anh thì anh từ chối và nói hãy mang đi. Lúc này thư ký Lâm cũng bàn với Tiêu Dung hãy dùng chiến thuật cả hai gần gũi cho giám đốc Ôn nhớ về kỷ niệm giữa hai người. Hai người bón cơm cho nhau ăn ôm nhau cố tình cho sếp Ôn nhìn thấy. Sau đó cả hai hôn nhau ngay trước mặt giám đốc Ôn. Kết quả Tiêu Dung bị giám đốc Ôn cho cô trở về phòng pháp chế. Về đến nhà Tiêu Dung như người mất hồn vì bị giáng chức. Tiêu Dung cũng khuyên Nguyệt Nguyệt nên nói rõ với Cận Thần, nhưng bây giờ cô không thể làm điều đó vì anh không chịu gặp cô. Nguyệt Nguyệt cũng bàn với Tiêu Dung về kế hoạch của mình. Hai người sẽ mở một quán ăn thành lập thương hiệu cho riêng mình. Kế hoạch của Nguyệt Nguyệt được Tiêu Dung nhiệt tình ủng hộ.
Nguyệt Nguyệt vẫn kiên trì mang cơm cho Cận Thần mỗi ngày dù không được anh chấp nhận. Diệp tổng thấy vậy thì cười thầm trong lòng. Cô định mang cơm hộ Nguyệt Nguyệt nhưng cô không đồng ý. Diệp tổng lên trên định quan tâm anh nhưng Cận Thần bơ và nói cô hãy đi về. Anh định xuống tìm Nguyệt Nguyệt thì bảo vệ nói cô đã về. Từ đó trở đi ngày nào Cận Thần cũng xuống dưới xem cô có mang cơm cho mình không. Nhưng kết quả là đã không còn thấy Nguyệt Nguyệt tới. Cận Thần đến hỏi Tiêu Dung về tình hình dạo này trong nhà như thế nào. Tuy nhiên Tiêu Dung lại nói mấy ngày không liên lạc được với Nguyệt Nguyệt để anh thêm lo lắng. Chỉ khi thư ký Lâm hỏi thì Tiêu Dung mới tiết lộ cho anh biết mấy ngày nay Nguyệt Nguyệt đang đi tìm mặt bằng để mở quán ăn. Cô cũng viết cho anh địa chỉ cô tìm quán ăn ra giấy cho anh. Ngay lập tức thư ký Lâm đã chạy lên đưa cho Cận Thần, nhưng anh không đi tìm cô luôn. Nguyệt Nguyệt cũng rất vất vả đi tìm địa điểm, tìm được chỗ mọi thứ đều ổn thì giá quá mắc khiến cô không thể thuê được. Cô đành đi tìm chỗ khác. Cận Thần đứng từ xa quan sát và cũng biết được tình hình hiện tại của cô. Anh biết lúc này Nguyệt Nguyệt rất khó khăn. Thư ký Lâm đã gặp Nguyệt Nguyệt và chủ động nói mình muốn góp vốn để giúp đỡ cô. Nguyệt Nguyệt từ chối vì nghĩ đó là tiền của Cận Thần, mặc cho thư ký Lâm giải thích đó là tiền của mình. Thực ra gia đình thư ký Lâm rất giàu nhưng anh vẫn đi làm vì đam mê. Thư ký Lâm cũng kể chuyện cho Cận Thần rằng Nguyệt Nguyệt sẽ không bao giờ bỏ anh. Điều ấy thực sự đã làm Cận Thần mủi lòng. Nguyệt Nguyệt vẫn chật vật vì hiện tại không có vốn. Đúng lúc này mẹ cô đã gọi điện và biết được tình hình hiện tại của cô. Bà quyết định sẽ giúp cô. Quán ăn nhanh chóng được bắt tay vào làm. Nguyệt Nguyệt không ngại việc gì để có thể tiết kiệm chi phí. Từ sơn tường đến lau chùi nhà cửa việc gì cô cũng làm. Nguyệt Nguyệt làm bận đến mức hôm nào tối khuya cũng mới trở về nhà. Nhưng ngày nào đằng sau cô cũng có một chiếc Lamborghini soi đèn. Thì ra đó là Cận Thần luôn âm thầm ở bên bảo vệ cô. Vì anh theo cô suốt mấy ngày nên Nguyệt Nguyệt đã nhận ra điều bất thường. Cô đã tâm sự với Tiêu Dung về chuyện này. Sáng hôm sau Cận Thần tới gặp ông nội để thông báo cho ông biết việc sắp tới anh sẽ đi Singapore. Một phần vì công việc nhưng chủ yếu là cho vơi đi nỗi buồn. Cận Thần đi ăn với đối tác nhưng chỉ mong mau chóng ký hợp đồng thành công nhanh nhất có thể. Vì trời đã tối anh còn phải đến soi đường cho Nguyệt Nguyệt. Anh đứng quan sát Nguyệt Nguyệt từ xa. Cô đang lắp bóng đèn thì bị ngã. Anh tiến lại gần định vào thì Nguyệt Nguyệt đã phát hiện ra anh. Thấy vậy anh vội vàng bỏ đi. Nguyệt Nguyệt chạy ra nhưng không kịp. Thư ký Lâm đến thông báo cho anh rằng mình đã đặt vé máy bay cho anh đi Singapore. Lúc này điện thoại của Cận Thần cũng nhận được tin nhắn từ Nguyệt Nguyệt. Cô mời anh ngày mai hãy đến dự lễ khai trương của mình. Ngày hôm sau tất cả mọi người đều nhộn nhịp tưng bừng chuẩn bị hoa quả đến dự lễ khai trương của Nguyệt Nguyệt. Tuy nhiên cô đã đợi mãi đợi tới khi qua giờ đẹp mà Cận Thần vẫn chưa đến. Dù Tiêu Dung có khuyên cô như thế nào thì cô vẫn kiên quyết muốn đợi Cận Thần vì quán ăn này là món quà cô tặng cho anh. Bởi cô biết anh cũng có ước mơ giống mình. Thư ký Lâm lúc này đang đưa Cận Thần ra sân bay. Anh đã nói cho Cận Thần biết mọi việc Nguyệt Nguyệt đã làm đều là vì anh. Nghe đến đây anh đã quay về dự lễ khai trương của cô. Chính anh là người kéo tấm biển. Tên quán chính là tên tiếng Anh của anh mà anh thường ký trong các hợp đồng. Sau đó cả hai đã ôm nhau trao nhau nụ hôn chứa tràn đầy tình cảm say đắm. Nhân cơ hội này thư ký Lâm cũng tranh thủ tỏ tình với Tiêu Dung và nhận được lời đồng ý của cô. Giờ đây chỉ còn Tu Chiết là vẫn cô đơn một mình. Ôn Lương Dạ cũng hẹn Tu Chiết cùng đến quán rượu. Anh đã mang đến bản hợp đồng về việc sẽ đầu tư cho nhà hàng của Tu Chiết. Cả hai đã cùng nâng ly chúc mừng. Lương Dạ cũng khuyên Tu Chiết hãy bỏ rượu bia, bỏ cả người con gái không yêu mình để tập trung vào công việc thật tốt. Ôn Lương Dạ gọi cho Diệp tổng đe dọa cô hãy để cho em trai mình và Nguyệt Nguyệt bình yên. Anh cấm cô không được động vào họ nữa, nếu không cô sẽ mất tất cả những gì mình có. Sau đó anh lạnh lùng tắt máy. Cận Thần lúc này cũng đưa Nguyệt Nguyệt quay trở lại nhà mình. Quý Nghi thấy vậy thì rất vui mừng chào đón cô trở lại. Việc đầu tiên khi cô quay trở lại là đòi hủy bỏ hôn ước. Anh cũng không hiểu vì sao cô lại muốn như thế vì nó sẽ ảnh hưởng đến bố cô. Nguyệt Nguyệt vào phòng gọi điện cho bố cô nhưng ông không nghe. Sáng hôm sau Nguyệt Nguyệt cùng Cận Thần đến để nói chuyện với ông về việc hủy bỏ hôn ước. Ông nội vô cùng vui vẻ vì quyết định của anh mà đâu biết cháu ông vẫn yêu Nguyệt Nguyệt say đắm. Tuy nhiên mọi việc không thể diễn ra. Vì không có mặt bố Nguyệt Nguyệt thì hôn ước không thể hủy bỏ. Ông cho cô thời gian trong 2 tháng phải tìm ra bố cô, nếu không ông sẽ khởi kiện. Cận Thần lo lắng cô sẽ không có đủ thời gian để tìm bố nhưng cô nói anh hãy cứ yên tâm. Sau đó cô gọi cho mẹ nhờ bà tìm bố giúp mình. Tối hôm đó cả hai đã cùng nhau ở cửa hàng. Nguyệt Nguyệt cố tình nấu món ăn cay cho Cận Thần. Thấy anh mặt nhăn mày nhó cô liền lấy máy ra chụp ảnh dìm. Cận Thần đòi cô xóa ảnh nhưng Nguyệt Nguyệt không chịu. Cô bị Cận Thần dồn vào bước đường cùng. Sau đó Nguyệt Nguyệt đã nấu rất nhiều món ăn ngon cho anh ăn. Lúc này Tiêu Dung cũng vừa trở về sau buổi hẹn hò đầu tiên với thư ký Lâm. Cảm xúc của cô là rất tệ và không hài lòng về buổi hẹn hò ấy. Vì những thứ thư ký Lâm cho cô xem trong buổi hẹn hò đầu tiên quá nhàm chán. Đó toàn là những thú vui cổ truyền. Với một người trẻ như cô đương nhiên sẽ không thể hợp. Tuy nhiên còn một vấn đề quan trọng hơn, đó là cả ngày nay quán vẫn không có khách. Để quán có khách Cận Thần không ngại khổ. Giám đốc của một tập đoàn lớn nhất nhì Trung Quốc mà giờ đây vì người mình yêu lại phải đi phát tờ rơi. Tuy nhiên mọi người vẫn không đón nhận. Cận Thần lại đổi cách khác. Anh chịu nóng chịu khổ trong bộ đồ gấu bông để phát tờ rơi. Cũng may mà được mọi người đón nhận một cách nhiệt tình. Vì thế ở nhà Nguyệt Nguyệt đã nổ đơn liên tục. Nguyệt Nguyệt nhanh chóng làm các món để kịp giao tới tay khách hàng. Cận Thần cũng tiếp tục phát tờ rơi không ngừng nghỉ. Tối đến anh lại tới công ty để làm việc. Dù rất bận nhưng cũng rất vui. Lúc đầu anh đã nói với thư ký Lâm mình sẽ không tới, nhưng nghĩ đến Nguyệt Nguyệt, nghĩ đến cảnh lãng mạn của hai người, Cận Thần đã đi chuẩn bị hoa. Đến nơi thấy Nguyệt Nguyệt và mọi người đã nhậu vì nghĩ anh sẽ không tới.
Cận Thần nháy thư ký Lâm hãy đưa Tư Dung đi để hai người có không gian riêng tư, nhưng hai chị em vẫn cố mời nhau đi mời nhau lại. Tử lượng có hạn nên cả hai đã say khước không thể tự về. Hai người đàn ông lại phải làm nhiệm vụ vận chuyển. Cận Thần bế Nguyệt Nguyệt vào phòng. Đây cũng là lần đầu tiên cô chủ động hôn anh. Cả hai đã trao nhau những cục đờm ngọt lịm. Sáng hôm sau cô lại quay trở lại quán ăn như hàng ngày. Nhưng có một điều khiến cô không vui là dù quán đông khách nhưng lại chỉ toàn đánh giá 1 sao. Văn Quân cũng đang massage cho Cận Thần và thông báo việc này tới anh. Ngay lập tức trong buổi họp anh đã mua cơm cho mọi người và nhờ mọi người đánh giá 5 sao cho cửa hàng giúp mình. Ngày càng nhiều người ăn và lượt đánh giá càng tăng lên. Nguyệt Nguyệt dọn bàn thì nghe thấy bàn bên cạnh nói chuyện. Cũng vì vậy mà cô biết được đây toàn là người trong công ty. Không những thế khi đi ăn còn được mang về 30 tệ. Cô đã biết việc này là do Cận Thần làm. Tối hôm đó cô đã nói với anh, cô vẫn buồn bã vì giá nhập hàng cao không thể hạ giá món ăn. Cận Thần liền nghĩ ra cách sẽ đưa cô sang chợ nông sản ở ngoại ô với hy vọng mua được hàng với giá rẻ. Sáng hôm sau hai người đã mau chóng đến chợ nông sản, nhưng Cận Thần không biết giá nên đã bị bà cô bịp. May có Nguyệt Nguyệt ở bên cạnh đã mặc cả được giá tốt. Về đến công ty Cận Thần đã mua rất nhiều sách về thị trường bán lẻ để tìm hiểu. Lâm Văn Quân thấy chủ tịch như vậy thì rất bất ngờ. Ngày hôm nay có rất nhiều cuộc hẹn bàn về các dự án nhưng Cận Thần đã nhờ thư ký Lâm hủy toàn bộ. Anh muốn rời các cuộc gặp hẹn tới ngày khác. Hôm nay là ngày đặc biệt của người anh yêu. Thì ra hôm nay là sinh nhật của Nguyệt Nguyệt. Cận Thần đã chuẩn bị sẵn bánh và hoa. Nguyệt Nguyệt cũng cảm ơn anh. Cận Thần cũng chuẩn bị một món quà khác nữa. Vì người mình yêu anh đã mua luôn cửa hàng này cho cô mà không cần thuê. Phía bên này Ôn Lương Dạ cũng đang đón sinh nhật cùng Tư Nhã. Cả hai đã nghĩ về tương lai chỉ cần cùng nhau trồng rau và nuôi cá, miễn hạnh phúc bên nhau là được. Nguyệt Nguyệt cũng nghĩ ra trò chơi búa kéo bao. Ai thua thì sẽ phải uống. Tưởng mình sẽ là người chiến thắng nhưng ai ngờ cô thua rất nhiều nên phải uống liên tục. Cả hai đã cùng nhau về nhà. Cận Thần cũng không quên hôn cô. Sáng hôm sau Nguyệt Nguyệt đã dậy từ rất sớm để đến quán ăn. Cận Thần sau khi dậy đã thấy cô rời đi từ lúc nào không biết. Trên đường đi Nguyệt Nguyệt vẫn đấu tranh tư tưởng với bản thân. Cô mắc giữa ranh giới đó là anh rể mình và một bên là người mình yêu. Thật lòng cô tự nhắc nhở bản thân mình cần phải tiết chế hơn. Cận Thần lúc này cũng không liên lạc được cho cô. Nhờ thư ký Lâm mà anh có thể nói chuyện được với Nguyệt Nguyệt. Nhưng sau khi biết người cầm máy là Cận Thần cô đã tắt máy tiếp tục ngồi ăn cùng Tư Dung. Vì đã khuya mà vẫn chưa thấy Nguyệt Nguyệt về nên anh rất lo lắng. Cận Thần ra ngoài định tìm cô thì nhận được tin nhắn cô gửi cho Quý Nghi rằng cô về muộn. Mọi người hãy cứ nghỉ ngơi trước đi đừng chờ cửa cô. Nhưng cô đâu biết Cận Thần đã thấy cô núp một bên. Anh đã chạy ra và cả hai đã cùng nhau lên phòng. Cận Thần hỏi tại sao cô lúc nào cũng tránh anh như vậy. Dù cho cô có như thế nào, cô có là ai đi chăng nữa thì anh cũng vẫn sẽ luôn yêu cô. Anh vẫn sẽ luôn ở bên cạnh bảo vệ che chở cho cô. Sau đó cả hai đã cùng nhau luyện nhất dương chỉ. Ngày hôm sau khi đi làm Nguyệt Nguyệt đã thấy mình bị nghén. Cô ngay lập tức chạy như bay đến hiệu thuốc. Cận Thần cũng bắt gặp cô. Nguyệt Nguyệt ăn mặc rất kín và mua thuốc, Cận Thần cũng đi theo sau. Ngay khi Nguyệt Nguyệt vừa rời đi, Cận Thần chạy vào hỏi và biết được cô mua que thử thai. Cận Thần cũng nghĩ rằng có thể Nguyệt Nguyệt đã mang thai nên anh đã tham khảo ý kiến của Văn Quân. Sau khi nhận được lời khuyên từ Văn Quân, Cận Thần quyết định sẽ nói chuyện này với ông nội. Anh hy vọng ông sẽ trao cho cô người yêu bé nhỏ của mình một cơ hội. Cận Thần về đến nhà đã thấy Nguyệt Nguyệt vừa thử thai xong. Nhìn vào que báo kết quả, Cận Thần ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa khi thấy 2 vạch đỏ chót. Anh rất vui và hạnh phúc. Cận Thần ngay lập tức muốn đưa Nguyệt Nguyệt đến nói mọi chuyện với ông nội, vì anh biết ông luôn muốn có cháu đàn chất đống. Vừa ra đến cửa thì mẹ Nguyệt Nguyệt cũng mang bố cô đến sau khi tìm hết tất cả quán trà trong thành phố. Cận Thần cũng cho ông bà biết chuyện Nguyệt Nguyệt đã có thai. Ông bố vô dụng hết lời khen ngợi Cận Thần tuổi trẻ sung mãn. Sau đó Cận Thần đã đưa Nguyệt Nguyệt đến gặp ông nội. Ban đầu Nguyệt Nguyệt nghĩ ông nội sẽ không chấp thuận mình, nhưng kết quả hoàn toàn ngược lại. Ông không những không hủy bỏ hôn ước mà ông còn rất quý cô. Sau khi biết tin, ông sắp xếp cho cô chế độ ăn uống hợp lý và chuẩn bị cho cô một đội ngũ chăm sóc thai sản. Ông cũng chuẩn bị cho hai vợ chồng trẻ một chiếc xe riêng khác để đảm bảo an toàn cho chất của ông. Về đến nhà mọi người vui vẻ cùng nhau ăn uống. Cận Thần cũng đã nghĩ tên cho con mình. Dù bị Văn Quân phản đối nhưng hai người vẫn thấy cái tên này đẹp và kiên quyết giữ nó. Nhưng bất ngờ hơn nữa là trong lúc ăn cơm Nguyệt Nguyệt lại cảm thấy đau bụng. Sau khi từ nhà vệ sinh ra ngoài thì cô thấy mình đến tháng. Hóa ra vì cô mua phải que thử thai giả nên mới thành ra như vậy. Nguyệt Nguyệt muốn nói với ông nội nhưng Cận Thần không cho phép vì sợ ông sẽ đuổi cô ra khỏi nhà họ Ôn. Sáng hôm sau vừa thức dậy, Cận Thần đã đưa cho cô chiếc sổ hộ khẩu của nhà cô để hai người đi đăng ký kết hôn. Nguyệt Nguyệt không muốn mọi thứ vội vàng như vậy nhưng cũng chỉ đành chấp nhận làm theo lời anh. Cận Thần chuẩn bị sẵn đồ đôi cho cả hai người. Đến nơi làm thủ tục, cả hai bước vào trong đưa sổ hộ khẩu. Nhưng khi đến lượt Nguyệt Nguyệt, cô đã lấy lại và quyết định đi ra ngoài. Cô đã kể hết mọi chuyện cho Cận Thần rằng mình chính là em sinh đôi của Tư Nhã. Cô là Nguyệt Nguyệt chứ không phải là Tư Nhã. Cô đã giải thích mọi chuyện khiến cho Cận Thần rất bất ngờ. Cô cũng xin lỗi anh một cách chân thành. Anh không tức cô cũng không buồn mà yêu cô nhiều hơn. Anh muốn Nguyệt Nguyệt sau này không được nói dối hay giấu anh bất cứ một chuyện gì nữa. Sau đó cả hai đã ôm nhau thật chặt. Cận Thần cũng gặp anh trai Lương Dạ của mình để nói hết mọi chuyện. Anh khuyên anh trai nên ở lại để giải thích với ông nội. Như vậy thì mọi chuyện sẽ dễ dàng hơn. Nhưng Lương Dạ nhất quyết không đồng ý. Về đến nhà, Cận Thần đã gặp kiếp nạn thứ 82 của mình khi ông nội chuyển đồ đến ở. Ông cũng mời bác sĩ Trương đến để kiểm tra tình hình thai kỳ cho Nguyệt Nguyệt. Vòng vo mãi cuối cùng Nguyệt Nguyệt vẫn bị kiểm tra bằng nước tiểu.
Cả hai đều lo lắng đợi kết quả. Bác sĩ Trương vừa mới ra còn chưa kịp nói kết quả đã được Quý Nghi nhét cho một chiếc phong bì đỏ. Bác sĩ Trương nói Nguyệt Nguyệt đã có thai, dù không đưa phong bì thì kết quả vẫn là như vậy. Nhưng mọi người đều nghĩ là vì phong bì đó nên bác sĩ Trương mới nói như vậy. Tối hôm đó Cận Thần vừa mới nằm xuống giường đang định ngủ với vợ mình thì bị ông nội gõ cửa đuổi anh xuống dưới nhà. Ông cấm anh được ngủ với vợ để tránh ảnh hưởng tới thai kỳ. Cận Thần không chịu nhưng anh cũng không thể làm trái lệnh của ông nội. Lúc sau Cận Thần định lẻn lên với vợ mình nhưng ông nội vẫn chưa ngủ nên anh đành bỏ cuộc. Sáng hôm sau ông nội đã gọi anh dậy rất sớm để cùng ông đến tiệm trang sức chọn đồ cho cháu dâu mình, không lòng vòng ông như Hải Phòng. Cứ món nào đắt nhất là ông chốt đơn, chỉ cần ông thích là được, giá cả không thành vấn đề. Tiếp đến là việc trang trí tiệc đính hôn. Lần này ông bắt Cận Thần chọn theo phong cách anh mong muốn. Cận Thần tùy ý chọn luôn cái đắt nhất mà không ngắm nghía suy nghĩ nhiều. Về đến nhà ông đem hết thảy hộp lớn hộp bé tặng cho cháu dâu mình. Nguyệt Nguyệt mở hộp ra thì thấy rất vui và sung sướng. Cô cảm ơn ông vì món quà ấy. Cận Thần cũng định xuống nói rõ chuyện với ông nhưng ông đã không nghe. Ông chỉ muốn cháu dâu của mình có thể bình an vô sự sinh cho ông một thằng chát. Lúc này thông qua Diệp tổng, Tu Chiết cũng đã biết rõ mọi chuyện. Người bạn mà anh coi là thân nhất lại chính là người yêu Tư Nhã. Tu Chiết chỉ biết ngồi một mình uống cho tới khi say ngoác cần câu. Lúc này Lương Dạ cũng đến quán bar, không nghĩ nhiều anh đây làm liều. Tu Chiết vừa gặp Lương Dạ đã trao ngay một cú đấm bằng tay vào thẳng mặt Lương Dạ. Bằng chứng đã rõ ràng nên anh không thể phủ nhận. Lương Dạ tặng Tu Chiết một câu xanh dờn: tôi có thể mất tất cả mọi thứ nhưng Tư Nhã thì không. Sau đó anh uống cạn ly rượu rồi rời đi. Ngày hôm sau đã là ngày vui của hai người. Mọi người đã chuẩn bị tới những công đoạn cuối cùng, nhưng có một vấn đề với Văn Quân là anh đã bị Tiêu Dung giận. Sau khi phát hiện tấm ảnh người yêu cũ của cô, Văn Quân nghĩ anh chỉ là người thay thế nên hai người đã cãi nhau mà chưa làm lành. Để hàn gắn tình cảm hai người, Cận Thần đã nhờ Văn Quân và Tiêu Dung đi đón Nguyệt Nguyệt giúp mình. Nguyệt Nguyệt vừa bước chân xuống sảnh thì nhận được điện thoại từ chị gái mình. Tư Nhã cầu xin Nguyệt Nguyệt hãy giúp chị lần cuối, trước mắt Nguyệt Nguyệt hãy rời đi trước, cô hãy về quê trốn tạm một thời gian, tối nay chị gái sẽ tới tìm cô, coi như Nguyệt Nguyệt hãy giúp chị lần cuối cùng. Nguyệt Nguyệt dù không muốn nhưng cũng không có cách nào khác. Cô rời đi mặc cho Tiêu Dung và Văn Quân đang rất nóng lòng đợi cô đến. Nhưng sau đó Tư Nhã đã đến đám cưới, vì cô biết nếu ông nội biết chuyện mang thai giả thì sẽ không tha cho cô. Vừa bước vào trong, Cận Thần đã biết cô không phải Nguyệt Nguyệt. Ông nội lúc này cũng đã đến. Sau khi biết chuyện ông A cay con chim cú đuổi cô đi, ông đã nhờ người sắp xếp cô đến một nơi không ai biết. Sau đó ông nội cũng đuổi việc bác sĩ Trương. Dù cho bác sĩ cố giải thích Nguyệt Nguyệt thật sự đang mang thai nhưng ông nội không hề tin. Cận Thần cũng nói hết những lời trong lòng. Trước giờ anh chưa hề được sống cuộc sống mà mình mong muốn, tất cả đều là sự sắp xếp của ông. Sau đó anh rời đi. Cận Thần cũng đã tìm về nhà mẹ Nguyệt Nguyệt và gặp cô. Nguyệt Nguyệt lo lắng cho chị mình nhưng Cận Thần nói cô cứ yên tâm, anh trai của anh sẽ bảo vệ chị gái em. Sau đó cả hai đã đến trung tâm thương mại chơi. Tình cờ cả hai gặp lại nhóm bạn ở quê của Nguyệt Nguyệt. Mấy chú báo con mới nhú gạ Cận Thần solo. Tuy nhiên sau vài ván cố gắng hết sức anh cũng không thể nào thắng được mấy chú báo con. Chỉ khi Nguyệt Nguyệt ngồi vào máy chơi thì mới có thể thắng. Mấy chú báo con vẫn khịa Cận Thần chỉ biết dựa vào đàn bà. Nghe vậy Nguyệt Nguyệt đã dẫn anh rời đi. Sau đó cả hai đã cùng nhau đến cây cầu tình yêu. Nhân cơ hội ấy anh đã tỏ tình và trao cho cô chiếc nhẫn đính hôn trong sự hạnh phúc của cả hai người. Cận Thần cũng quyết định sẽ nói rõ mọi chuyện với ông nội. Lúc này Diệp tổng cũng bước vào. Ông muốn anh kết hôn với Diệp tổng nhưng anh không đồng ý. Sau đó Diệp tổng đã ra ngoài gặp riêng anh. Chỉ cần anh xuất hiện cùng cô trong sự kiện thương mại, cô sẽ nói với chủ tịch Ôn là cô không thích anh. Cận Thần đã đồng ý với thỏa thuận ấy. Dù cho đã khuya nhưng Nguyệt Nguyệt vẫn ngồi ở nhà đợi Cận Thần về. Cô có biểu hiện của sự nghén. Lúc này Cận Thần cũng đã về đến nhà. Anh hứa với Nguyệt Nguyệt sẽ nói mọi chuyện với ông. Dù có bị đuổi ra khỏi Ôn thị thì anh cũng chấp nhận. Ôn Lương Dạ bây giờ cũng đang đôn đáo đi tìm Tư Nhã. Anh nhờ người điều tra và phát hiện ra cô đã đang mang thai, nhưng vị trí hiện tại ở đâu thì vẫn còn là một ẩn số. Anh buồn bã ngồi giải sầu ở quán rượu. Khi đó Tu Chiết cũng tới. Cả hai đã cùng nhau uống rượu tâm sự như những người bạn chứ không giống tình địch. Có lẽ cuối cùng Tu Chiết cũng đã chịu buông bỏ. Cận Thần lúc này đã hoàn thành những yêu cầu của Diệp tổng. Anh xuất hiện cùng cô trong sự kiện, cùng cô đi ăn, sau đó anh cũng đưa cô về. Thế nhưng cô lại bùng kèo. Khi phỏng vấn Diệp tổng còn tung ảnh chụp cùng anh hồi đại học. Cận Thần thấy vậy thì sợ Nguyệt Nguyệt sẽ buồn nên anh đã tìm đến cô. Không những Nguyệt Nguyệt không buồn mà cô còn cười vì những tấm ảnh ấy khiến Cận Thần rất bất ngờ. Bởi vốn dĩ cô không tin vào những tin tức trên báo chí. Cô chỉ luôn tin tưởng và yêu thương người đàn ông của mình. Đang vui vẻ bên Nguyệt Nguyệt thì Cận Thần nhận được tin mình bị lan truyền tin xấu khiến giá cổ phiếu bị tụt trầm trọng. Anh đã tìm đến Diệp tổng nói thẳng với cô về những hành vi cô làm. Ông nội lúc này cũng gọi cho anh. Về đến nhà, Cận Thần và ông nội đã nảy ra tranh cãi. Cận Thần kiên quyết vẫn sẽ ở bên người mình yêu mặc cho ông nội phản đối. Chính điều đó và việc giá cổ phiếu vừa rồi bị tụt khiến công ty chịu tổn thất nặng nề nên anh chính thức bị ông nội từ mặt. Cận Thần rời khỏi Ôn thị, anh cùng Nguyệt Nguyệt rời khỏi căn biệt thự. Cả hai chào Quý Nghi rồi đến khách sạn, nhưng đen đủi thay cho anh là tài khoản của anh đã bị ông nội đóng băng. Thế nên giờ đây trên người anh một xu cũng không có. Cả hai đành rời đi. Nguyệt Nguyệt vẫn rất lạc quan nói mình sẽ nuôi anh bằng số tiền ít ỏi có trong tài khoản. Cả hai đã đến tạm một nhà nghỉ bình thường. Tu Chiết biết chuyện nên ngày hôm sau đã đến hỏi thăm và có ý định giúp đỡ hai người. Nhưng cả hai nói mình vẫn ổn rồi, cảm ơn ý tốt của anh.
Ngày hôm sau cả hai đã đến bệnh viện khám định kỳ. Nguyệt Nguyệt phát hiện mình thực sự đã mang thai. Tuy nhiên số tiền đi khám lần này quá mắc khiến cho cả hai đã cạn ví. Cận Thần định gọi thông báo cho ông nhưng không thấy ông bắt máy. Nhưng anh đâu biết tình hình của ông hiện tại rất xấu. Lúc này Lương Dạ ở bên nhưng không bắt máy của anh. Cận Thần nghĩ vì tức giận nên ông không nghe máy của anh. Cả hai đã quyết định đến ở nhờ nhà Tu Chiết. Tu Chiết cũng rất vui vẻ khi hai người đến, bởi anh luôn coi Nguyệt Nguyệt như em gái của mình. Hiện tại ông nội vẫn trong thời kỳ nguy hiểm nhưng Lương Dạ vẫn chưa thông báo cho Cận Thần biết tin. Chính vì anh mà đã khiến tình hình nguy hiểm như hiện tại. Tối hôm đó vấn đề xảy ra là nhà Tu Chiết chỉ có một giường. Vì Nguyệt Nguyệt đang mang thai nên Cận Thần không thể nào ngủ cùng vợ mình. Hai anh em tranh nhau chiếc ghế sofa, nhưng Tu Chiết đã nhanh trí hơn nên Cận Thần đành ngủ tạm dưới đất. Sáng hôm sau Nguyệt Nguyệt thức dậy thấy rất bất ngờ khi chồng mình ôm Tu Chiết ngủ. Hai anh em cùng nhau chuẩn bị bữa sáng. Sau đó cả hai đã cùng nhau đi siêu thị mua đồ mà Nguyệt Nguyệt dặn. Cả hai đã mua rất nhiều những vật dụng cũng như đồ ăn cần thiết trong nhà. Đến khi thanh toán Cận Thần muốn lấy nhiều đồ khác nhưng vì không có tiền nên anh đành chấp nhận sự ngăn cản của Tu Chiết. Anh gọi cho Tư Dung định lấy lương thì phát hiện tình hình hiện tại rất xấu. Thậm chí cô còn phải gánh nợ 1 tháng cho cửa hàng. Cận Thần và Nguyệt Nguyệt đã cùng nhau đến cửa hàng và biết hiện tại cửa hàng nợ tiền lương thực của nhiều bên. May mắn thay thư ký Lâm đã tới và quyết định góp vốn một số tiền lớn. Thế nên mọi người đã có thể giải quyết được các khoản nợ. Văn Quân cũng dẫn Tư Dung cùng mình đi ăn. Anh hứa sẽ thay đổi và luôn yêu cô như ngày đầu tiên. Văn Quân nắm được tình hình hiện tại của công ty. Anh cũng muốn thông báo cho Cận Thần biết nhưng Lương Dạ không cho phép. Lương Dạ đến bệnh viện nắm tay xin lỗi ông. Anh mong ông có thể nhanh chóng khỏe lại. Sáng hôm sau khi thức dậy Nguyệt Nguyệt đã rất ngạc nhiên khi thấy Cận Thần đã chuẩn bị bữa sáng chu đáo cho mình và Tu Chiết. Mọi người cùng ngồi vào bàn ăn. Sau đó Cận Thần và Nguyệt Nguyệt đã cùng nhau đi chợ nhập nguyên liệu. Cận Thần khù khờ không biết giá cả trước kia giờ đã thành chuyên gia. Anh đã biết mặc cả giá và mua được với giá tốt. Cận Thần cũng quyết định sẽ làm phục vụ cho cửa hàng. Diệp tổng đến ăn cũng rất bất ngờ khi thấy cuộc sống hiện tại của Ôn Tồn. Mọi người cũng đứng từ xa xem tình hình hiện tại của anh với Diệp tổng. Ba người sợ Cận Thần bị trầm cảm, vì chuyện này với anh là đả kích quá lớn. Từ tổng giám đốc điều hành cả tập đoàn giờ đây lại trở thành một người phục vụ. Tối hôm đó cả ba người đã bàn kế hoạch. Cả ba đều thấy Cận Thần thực sự không phù hợp với việc làm nhân viên. Ngày hôm sau khi đến cửa hàng, Cận Thần đã bị mọi người ép ngồi yên một chỗ. Những việc khác cứ để cho ba người đảm nhận. Cận Thần ngồi im một chỗ nên cũng thấy buồn chân tay. Anh định đi giúp thì lại bị Nguyệt Nguyệt ngăn lại. Anh đã hiểu được tấm lòng của mọi người. Tối hôm đó Cận Thần đã nói với mọi người rằng thực ra mấy ngày qua anh sống rất vui và được là chính bản thân mình. Sau đó ba người đã cùng nhau đi hát karaoke. Nguyệt Nguyệt về nghỉ ngơi trước. Văn Quân và Tư Dung đã uống rất nhiều. Tối hôm đó cả hai đã không kiểm soát được bản thân và luyện nhất dương chỉ cùng nhau. Nguyệt Nguyệt vẫn nằm ở giường đợi chồng. Cô quyết tâm không ngủ trước mà đợi anh về cho bằng được. Cận Thần thấy vậy thì rất vui. Anh nói đây là những điều đơn giản mà anh luôn mong ước. Cận Thần ôm Nguyệt Nguyệt vào lòng như một đứa trẻ. Sáng hôm sau khi thức dậy, Văn Quân thấy mình đã làm chuyện không nên làm vào tối qua. Thế nên anh đã lấy tạm nắp bật của chai nước ngọt làm nhẫn cầu hôn Tư Dung. Lúc này Cận Thần cũng nhận được điện thoại báo tin ông nội đang bị bệnh nặng. Ngay lập tức Cận Thần cùng Nguyệt Nguyệt đã tới bệnh viện. Càng bất ngờ hơn khi anh thấy bố mình đã xuất hiện sau bao nhiêu năm mất tích. Thì ra là Nguyệt Nguyệt đã đăng bài tìm ông trên các trang du lịch. Thế nên sau khi biết tin ông đã trở về, may mắn thay ca phẫu thuật đã suôn sẻ nên ông nội đã thoát khỏi tình trạng nguy kịch. Nguyệt Nguyệt cũng ở bên chăm sóc ông mỗi ngày. Nhờ thế mà ông đã mau chóng tỉnh lại. Cú sốc đầu tiên sau khi tỉnh lại của ông là thấy con trai mình đã trở về. Cháu dâu và cháu trai cũng đang bên cạnh lo lắng cho mình. Nguyệt Nguyệt đang định tránh xa ông hơn một chút thì bị ông kéo lại. Ông nói ông muốn ăn món của cháu dâu mình nấu. Sau khi ông khỏe lại, cả nhà đã cùng nhau đến nhà hàng của hai người ăn uống. Mọi người vui vẻ trò chuyện cùng nhau. Hai bên đã hòa giải và không có kiện tụng gì ở đây cả. Ăn uống xong mọi người đã cùng nhau ngồi lại dùng trà và nói chuyện. Ông nội cũng gọi Nguyệt Nguyệt lại để cảm ơn những ngày chăm sóc vừa qua của cháu dâu. Ông nội đã quyết định sẽ đáp ứng bất cứ điều gì Nguyệt Nguyệt muốn, nhưng cô chỉ muốn ông thực hiện một điều nhỏ nhoi, đó là cười một nụ cười thật tươi. Cháu muốn ông làm gì cũng được, kể cả đưa cháu lên mặt trăng ông cũng đồng ý. Nhưng điều này xem ra khó với ông vì ông chưa cười bao giờ. Tuy nhiên ông vừa nói sẽ đáp ứng mọi yêu cầu của cô nên đã cố gượng cười. Cả nhà đều nói chuyện rất vui vẻ. Hiện tại ông nội cũng đã chính thức công nhận Ôn Lương Dạ. Ông cũng muốn anh mau chóng dọn về ở cùng ông. Sau lần nằm viện này, ông đã nhận ra mọi thứ. Điều quan trọng nhất với ông hiện tại chính là gia đình mà không phải tiền tài và địa vị. Cận Thần ngồi nói chuyện riêng với anh mình. Lương Dạ cũng nói ngày mai đến công ty anh sẽ có quà sắp cưới cho hai người. Anh nói Cận Thần ngày mai đến công ty sẽ biết. Hôm sau khi vừa đến công ty, Cận Thần đã nhận được đơn xin nghỉ việc của mọi người. Mọi người muốn sang công ty Thiên Nhất của Lương Dạ làm việc vì chế độ đãi ngộ cao hơn. Ngay cả quản lý Trương cũng đã chuẩn bị đơn nghỉ việc của mình. Đúng lúc đó TV thông báo Ôn Lương Dạ đã đầu thú. Anh bị tạm giam vì hành vi cạnh tranh không lành mạnh. Nhanh như cách người yêu cũ trở mặt, quản lý Trương nhanh chóng rút lại đơn xin nghỉ của mình. Tư Nhã cũng đến thăm Ôn Lương Dạ. Anh chỉ biết xin lỗi vì chưa mang lại hạnh phúc trọn vẹn cho cô, nhưng Tư Nhã vẫn luôn ở đây đợi anh một ngày nào đó trở về. Hai ông bố nhà Nhất Năm lúc này lại đi hưởng thụ ở quán trà. Đời không như mơ đang hưởng thì bị vợ bắt về. Hai ông chú đành buồn bã ra về. Về nhà mọi người đã chơi mặt trược rất vui vẻ cùng nhau. Ngay cả ông nội cũng tham gia cuộc vui. Cận Thần và Nguyệt Nguyệt thấy vậy cũng an lòng.
Phía bên này Tiêu Dung và Văn Quân cũng cùng nhau hẹn hò. Chính bản thân Văn Quân đã hóa thân và diễn những phong tục truyền thống cho Tiêu Dung xem. Kết thúc màn biểu diễn, anh đã rút ra chiếc nhẫn kim cương để cầu hôn cô. Vậy là ai cũng đã có hạnh phúc viên mãn cho mình. Ngày hôm sau, một dàn siêu xe đã được chuẩn bị cho lễ cưới của hai anh em nhà Ôn tổng. Vì không khởi kiện nên Lương Dạ đã bình an trở về làm lễ cưới cùng em trai mình. Tuy nhiên khi bước vào lễ đường đã đến giờ nhưng không thấy cô dâu đến. Hai anh em đã lấy hai chú chó coi như thay mặt vợ mình thực hiện các nghi lễ. Đúng lúc đó mở cửa ra là sự xuất hiện của hai chị em. Hai chị em giống nhau đến mức không thể phân biệt. Cận Thần cũng chọn rất chuẩn xác vợ của mình. Cả hai đã trao nhau những nụ hôn ngọt lịm và chụp một tấm hình kỷ niệm gia đình. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.